record the talk or the giờ thầy ghi âm chưa? Bây giờ ghi vào đi. Bấm đi. Rồi sau đó mình delete thôi chứ có gì đâu. Kính thưa đại chúng, mình có khoảng 4-5 phút nữa để mình bắt đầu. Thì bây giờ là mình cũng thử chút nha. Có chị Thủy, Trần Thị Thủy. Chị Thủy có nghe Pháp không nói không? Có nghe thì giơ tay lên. Teman-teman yang bahasa Indonesia bisa dengar saya enggak ya? Tâm Phương Bối hả? Hồng Xuyên, Mây Trắng Thông Dong hả? Không coi thử bao nhiêu người là người quen, hầu như ai cũng quen hết mà. Teman-teman bahasa Indonesia yang bisa dengar saya bisa kasih Tối jempol. nay ở đây á, là theo như cái danh sách á, thì mình có khoảng hơn 500 người tham dự. Nhưng mà mình hơn 500 người ghi tên. Sesuai có dengan thể là nhiều nhóm pendaftaran ada 500 orang cô trẻ. Và yang mình sẽ mendaftar, có khoảng tapi mungkin ada beberapa yang datang terlambat atau tidak song hadir. song với mình mà sẽ được dịch. Có nhóm người Trung Hoa. Ở Trung Hoa lục địa đó cũng có một số các thầy các sư cô phụ Kita trách juga ada dịch. grup sangga dari Jepang. Và ở đây thì có các thầy các sư cô đặc biệt chiếu các thầy các sư cô cho mọi người thấy. Jadi kelas ini ditranslasikan ke bahasa. Cho thầy luôn trong cái lúc học mà có thấy cho thầy cái hình các thầy các sư cô cái hình này được không? Lúc thầy giảng thì hai người luôn vậy cho nó khỏe. Ví dụ như là hoặc là hai luôn, vừa thầy vừa là sư cô. Ở đây thầy biết là thầy đang nói chuyện với ai. Hai người đó. Hai người. Mình sẽ bắt đầu vào lúc đúng 7 giờ rưỡi nha. Mình sắp bắt đầu rồi đó. Mulai tepat pada 7.30. Phân tâm rồi kinh tâm. Kính thưa đại chúng, mình bây giờ có thể bắt đầu buổi học được rồi. Bây giờ là 7 giờ rưỡi và chúng ta sẽ bắt đầu với Sekarang jam 7.30. Kita akan mulai kelasnya dengan chúng ta đang có mặt ngày hôm nay là có khoảng 20 mấy thầy và sư cô tại Làng Mai, Thái Lan, và có khoảng mấy trăm vị thiền sinh cư sĩ tại Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, Philippines, Indonesia, Singapore. Thành ra đây là một tăng thân châu Á. Chúng ta bắt đầu 3 tiếng chuông ha, xin mời. Ada berbagai Nam mô Đức Bổn Sư Bụt Sa Ca Mâu Ni. Con kính bạch Namo Shakyamuni Buddhaya.
Chúng ta sẽ bắt đầu buổi sinh hoạt ngày hôm nay với 5 phút ngồi Kita thiền. akan mulai sesi Xin hari đại ini chúng mình quay về với hơi thở, dengan ngồi thẳng lưng sitting lên. meditasi duduk singkat. Đa số là chúng ta Saya ingin ngồi trên ghế, mengajak nhưng ngồi semua trên ghế thì cũng đừng có dựa vào cái lưng, duduk dengan vào cái tegak. thành ghế, ngồi thẳng ra Mungkin cho nó sebagian thư besar giãn, dari kita duduk dengan niềm nở, mở nụ duduk di cười. kursi, jadi kita boleh duduk dengan rileks, boleh Và nyender đa số ở đây sambil đa số là được tersenyum nghĩ singkat. là đã có biết ngồi thiền rồi. Còn nếu Dan mà chưa biết sebagian besar dari thì kita sau này sẽ có một cái mungkin video để mình xem. tahu Thì bagaimana bây giờ chúng caranya ta meditasi sẽ duduk. quay về hơi thở, thở vào, Namun kalau Anda ngửa tidak phình tahu lên, bagaimana thở ra, cara ngồi meditasi xẹp duduk, xuống. kita akan ada panduan. Jadi Thở vào, pertama-tama mari tôi ikuti biết và nafas tôi đang thở kita. vào. Perhatikan nafas kita, nafas masuk dan nafas Thở keluar. ra, Perhatikan tôi naik biết turunnya perut và tôi kita. đang thở ra. Nafas masuk, Vào, kita tahu kita ra. sedang bernafas masuk. Nafas keluar, kita tahu kita sedang bernafas keluar. Masuk, keluar. Thở vào, Nafas masuk, tôi ý thức là tôi đang có mặt aku tahu với hơn aku sedang mấy trăm hadir vị thiền sinh, các thầy các sư cô trong lớp học này. bersama Thở dengan ra, tôi semua partisipan dari kelas ini. vào, có Bernafas mặt keluar, với thiền sinh khắp nơi. Thở ra, tôi aku hạnh phúc. tahu aku sedang hadir bersama semua orang. Bernafas keluar, aku tahu aku merasa bahagia. Hadir bersama semua orang, merasa bahagia. Có mặt với thiền sinh khắp nơi. Giây phút hạnh phúc. Hadir bersama semua partisipan. Ini adalah momen bahagia, momen yang luar biasa.
Thở vào, tôi ý thức là tôi Masuk, đang sống trong giây phút hiện tại. Thở ra, tôi nafas ý thức masuk, là aku giây phút tahu hiện aku tại thật sedang tuyệt vời. berada di momen saat ini. Hiện tại Nafas tuyệt keluar, vời. aku tahu bahwa momen ini adalah momen yang luar biasa. Momen saat ini, momen luar biasa. Bởi vì chúng ta ở trong giây phút hiện tại, chúng ta ở trong giây phút của cuộc sống đang xảy ra, cho nên chúng ta ý thức được sự có mặt của tất cả mọi Karena người. kita Xin mời bisa thầy Đạt berada Nguyện di chiếu momen saat hình ini, ảnh maka các kita thầy, các sư bisa cô ở đây trước cho mọi người. menyadari semua keajaiban Lên yang screen cho ada mọi người di thấy. dalam kehidupan ini. Dan ini Thầy adalah chiếu sebuah hả? kebahagiaan yang sangat mendalam. Kính thưa đại chúng, cái lớp học này là lớp Sangat gọi là kasih. lớp đạo buộc ứng dụng. Đạo buộc nào mà không là đạo buộc ứng dụng? Sesi ini ada Nhưng có một thời disebut dengan gian apply Buddhism. đạo buộc Jadi không có được Buddhisme xem là yang đạo buộc ứng dụng. diaplikasikan. Nó kéo dài khoảng 200 năm từ sau khi Buddhisme, agama Buddha sejak rồi sau lama đó có Phật telah giáo Đại thừa diasumsikan xuất hiện sebagai sebuah thì agama mới yang đem bisa lại diaplikasikan di cái sự ứng dụng của kehidupan Phật giáo sehari-hari. vào trong cuộc sống Namun của mọi người. setelah Nhưng mà munculnya bản chất của Phật giáo agama Buddha là aliran ứng Mahayana, dụng. maka istilah ini muncul. Tapi sebetulnya Và có một cái bài agama hát Buddha mà itu Pháp Tông muốn adalah tập cho mọi người trước, sifat và sau đó alaminya chúng ta adalah sẽ trở lại engage sau. yang Bài hát terkait là Tam terkait Tri và langsung Ngũ dengan Giới, kehidupan bài hát Tam sehari-hari Tri. dan bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ada Thì cái sebuah giờ này là giờ này là melodia yang mình có 5 phút ngồi thiền, rồi sau đó là tới 10 phút tập hát. di-sharing Thì chúng ta sẽ nghe bài này nhé. pada semua komunitas. Nghe cái bài này trước rồi chúng ta sẽ tập Kita akan cái đoạn kita baru đầu saja tiên. meditasi Sẽ duduk nghe các thầy selama các 5 sư cô menit, hát lalu kita sâu akan sẵn rồi. Bởi mendengar vì lagu cái này khi mà mình tentang hát 3 tập hát perlindungan, cái internet nó truyền qua không có được, Dharma dan Sangha. thành ra nó sẽ rất Jadi là nghe pertama-tama lúc đúng lúc Brother không. Sister Chúng ta akan phát tâm để menyanyikan lagu ini. thâu sẵn. Mungkin awalnya agak sulit ketika Anda mendengar dari online. Jadi secara langsung, jadi saya merekam. Silakan didengarkan ya. Rồi là sự quay về. Saya bacakan terjemahannya ya. Aku berlindung kepada Buddha yang menunjukkan padaku jalan dalam kehidupan ini. Namo Buddhaya. Aku berlindung kepada Dharma, jalan pengertian dan cinta. Namo Dharmaya. Aku berlindung kepada Sangha, komunitas yang hidup dalam harmoni dan kesadaran. Namo Sanggaya. Berlindung kepada Buddha, aku bisa melihat jalan yang terang dan indah di dunia. Namo Buddhaya. Berlindung kepada Dharma, aku belajar untuk membuka banyak pintu jalan transformasi. Namo Dharmaya. Berlindung kepada Sangha, sinar yang mendukungku, menjaga latihanku bersih dari halangan. Namo Sanggaya. Berlindung kepada Buddha di dalam diriku, aku beraspirasi untuk membawa semua. Aku beraspirasi agar semua orang bisa menumbuhkan hati, menumbuhkan
bodhicitta. Berlindung kepada Dharma di dalam diriku, aku beraspirasi untuk berlatih dengan stabil bersama semua orang, bersama-sama berjalan di dalam jalan transformasi. Berlindung kepada Sangha di dalam diriku, aku beraspirasi untuk membangun 4 komunitas dan bersama-sama menolong semua makhluk. Namo Sanggaya. Budang Sarana Gacchami, Darbang Sarana Gacchami, Sangga Sarana Gacchami. Sekarang saya set ke bahasa aslinya untuk mendengar. Iya, silakan. Nguyện Pháp trong con xin nguyện cho mọi người nắm vững các pháp môn cùng lên đường chuyển hóa. Nam mô Ramaya. Về nước tăng trong con xin nguyện cho mọi người xây dựng nên bốn chung hiến hóa muôn loài. Nam mô Sanghaya. Buddhang Saranam Gacchami. Dhammang Saranam Gacchami. Sangham Saranam Gacchami. Kính thưa đại chúng, khi mà mình nghe nói về Bụt, làm sao mình tắt cái này Sangat được? terkasih, ketika kita berbicara tentang Buddha, Vì mình đang dùng Zoom á, mà khi mà có người vào á, ketika nó kita báo hiệu cho menggunakan mình biết. Zoom, Cho nên là ketika đọc share lại. Rồi đó đây, tôi coi resume share, tôi cũng share. Coi bên kia có thấy cái share của tôi. Thấy không? Nghe một cái bài hát là nói về tam quy, ada, là con về nương tựa Bụt, người đưa đường jadi chỉ lối ini cho con trong adalah cuộc đời. lagu tentang 3 perlindungan. Mình thường mình đi vào chùa đó, mình nghĩ mình thấy cái tượng Bụt đây là Ketika Phật đó. kita Nhưng mà sư ông thì thường dùng cái chữ Bụt, có nghĩa là pergi người ke tỉnh thức. wihara, kita Mình melihat thấy Bụt đó Buddha. là người có cái tóc ở trên này thì có quăng quăng, còn cái đầu thì có cái cục u, còn Jadi lỗ ketika tai thì kita melihat dài, patung tersebut, kita lihat còn bahwa cái tay ấy, nếu mà nói là tay adalah dài orang dengan rambut yang quá đầu gối là 32 tướng melingkar tốt. Rồi mình dan thấy Bụt như là một telinganya cái tượng panjang, của một vị thần linh, kemudian tangannya juga panjang vị và sampai ke giống như bawah. là có thể ban Lalu phát độ kita cho mình. pikir Buddha adalah Nhưng mà Bụt á, theo seorang cái nghĩa Buddha adalah Tuhan đúng ya, của nó đó, seorang dewa Bụt yang là bisa melakukan một vị berbagai thầy. macam berbagai Bụt là macam một vị thầy. Thầy làm magic cái ya. gì? Tapi Người đưa đường sebetulnya chỉ lối cho Buddha con itu trong cuộc đời. adalah seorang guru, guru yang Khi menunjukkan mình dùng cái jalan định nghĩa này đó, kita di dalam kehidupan thì ini. người nào Jadi ketika kita mà chỉ menggunakan lối definisi ini, cho mình, yaitu orang chỉ yang lối cho mình, menunjukkan nhưng mà chỉ lối như thế nào jalan để kepada mình sống kita. Jadi ini trong con menjelaskan di đường của tình thương và sự bait hiểu lagu biết, pertama ya. thì người đó là Bụt. Cho nên đó, Jadi Bụt ở đây đó, nó không chỉ giới menunjukkan hạn kita. Jadi orang yang trong bisa menunjukkan kita một cái nhân vật lịch jalan sử tentang pengertian dan cinta là kasih Bụt itu Thích Ca adalah Mâu orang Ni, Buddha. con của vua Tịnh Jadi Phạn, sebetulnya sinh ra thì Buddha đi 7 bước tidak terbatas rồi tu pada tập orang yang hidup di 6 dalam năm, dimensi historikal 29 seperti Siddhartha. tuổi đi tu, 35 tuổi thành đạo. Bụt ở đây á, là người tỉnh thức. Yang hidup di 2500 tahun yang Vậy lalu, thì người nào tỉnh thức, yang người đó được gọi là Bụt. pergi Và chúng ta
di masa muda untuk mencari jalan. Jadi Buddha di sini adalah orang yang Bởi vì trong làng Mai mình nó mới có một awaken cái ya, câu yang đó, sadar. khi Jadi mà gặp semua nhau orang thì itu chào đó, punya kapasitas untuk Trang Bụt bangun, xin untuk tặng người tersadar, dan được oleh vị karenanya Việt tương semua lai. orang punya Bụt kapasitas untuk nói là menjadi ta là Buddha. Bụt đã thành. Chúng sinh Makanya là di Bụt sẽ dalam thành. Bụt village Phật tradisinya là một ketika con kita người thật memberi sự salam bằng kepada xương bằng thịt. seseorang, kita menangkupkan tangan beranjali Và dan chính con người bằng xương bằng thịt sambil này có ngũ merapkan uẩn, kata có di cái dalam xác này, hati bait có yang những cái cảm thọ, có những berisi cái tâm hành này, có adalah những cái cảm xúc này, có những khổ đau, có những hạnh phúc. Và Bụt đã kiếm ra được con đường sebuah lotus để untuk thoát Anda, khỏi cái vòng Buddha di tục masa lì depan. gây ra bởi tham sân si. Jadi jalan yang Cho nên là khi mình nói mà quay con về nương tựa Bụt á, là về nương tựa một người thầy Jadi tâm ketika linh. kita menyebut aku berlindung kepada Buddha, Và người thầy đó maka artinya adalah aku berlindung kepada seorang đang guru ngồi bên cạnh mình. spiritual. Dan guru spiritual tersebut bisa duduk Thầy đó di sebelah kita. có thể ở trong Dan hình guru dạng của một spiritual người tersebut bạn, một bisa người cha, một người mẹ. dalam bentuk Người thầy. teman kita atau Và như vậy rồi á, atau guru mình thấy như kita, vậy atau á, mungkin ayah thì đạo kita. Bụt Jadi secara nếu mình thực umum, tập theo jadi cái đường hướng pada này dasarnya semua thì cái orang-orang hình yang thức tôn giáo nó sẽ rất là ít. tersadar dan membawa kita ke dalam Và jalan Bụt, đạo pengertian Bụt dan cinta là một kasih. con đường Jadi của tỉnh thức, con đường của di giải thoát, konteks ini kita tidak membawa con đường của tình thương và sự hiểu biết. agama ya, Con về nương tựa Bụt, Buddhisme di người đưa sini đường adalah chỉ lối cho sebuah con jalan trong cuộc đời. pengertian dan cinta kasih. Con về nương tựa Makanya Pháp, di bait pertama con đường của tình thương và sự hiểu biết. aku berlindung kepada Buddha. Con về nương tựa Tăng, đoàn thể Kemudian của di những bait người nguyện sống cuộc đời kedua chính thức. adalah aku berlindung kepada Dharma, Trong jalan đạo Bụt đó, cinta thì mình kasih. nói có cái gọi là ba sự Selanjutnya quay về adalah aku tam quy, berlindung kepada sangga quay komunitas về dalam Bụt, harmoni Pháp và dan Tăng. cinta kasih. Thì đó, cái yếu tố Tăng nó rất quan trọng trong Jadi Phật giáo, trong đạo Bụt. di dalam agama Buddha Tăng kita selalu kembali là một untuk cái đoàn berlindung thể kepada Buddha, mà trong Dharma, dan đó Sangha. Jadi di Bụt dalam agama là Buddha, người tỉnh thức, Sangha Pháp itu sangat là penting con đường karena hiểu và thương được biểu hiện. Nếu không có Tăng thì Bụt và Pháp sẽ không được biểu hiện. karena Buddha orang Cho yang nên tersadar, cái yếu tố Tăng Dharma, jalan rất quan pengertian trọng trong cinta đạo Bụt. kasih, keduanya Và Tăng bermanifestasi đây là ai? di dalam Tăng là Sangha. những người nguyện Oleh sống karena cuộc itu đời dalam tỉnh thức. agama Buddha, Sangha itu sangat Các thầy các sư cô sangat nguyện penting. sống cuộc đời tỉnh thức, Dan cho Sangha nên itu các thầy các sư cô siapa? đi tu. Nah, Các Sangha vị itu cư adalah sĩ có nguyện sống cuộc đời tỉnh orang thức hay yang không? beraspirasi Chắc là có untuk chứ hidup phải không? dalam harmonis, Có, cho nên á, mới tham dự buổi hidup học dalam này. keharmonisan dan berkesadaran. Sama Thì bây seperti giờ nha, mình sẽ tập bài teman-teman hát này khoảng monastik mấy berada phút. sister Vì yang vậy punya aspirasi về sau này hidup sẽ học dalam thêm, tập thêm. Và cái bài hát này sẽ được tập kesadaran thêm dan vào cinta 2 tuần kasih. sau Juga khi teman-teman mà chúng ta có umat buổi yang sinh hoạt nhóm. punya aspirasi yang sama. Nhưng bây giờ có các Jadi thầy các kita sư cô bisa thì mình sẽ tập cái đoạn đầu thôi. berlatih Cho lagu ini nó bersama-sama, dan di 2 cho minggu ke các thầy depan các sư kita cô bisa hát nha. terus menyanyikan. Con về Jadi kita boleh nương tựa menyanyikan. Bụt, người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. Nam mô Buddhaya. Saya coba nyanyi. Con về nương tựa Pháp, Tapi ini dalam bahasa Vietnam. con đường của tình thương và sự hiểu biết. Nam mô Dhammaya. Con về nương tựa Tăng, đoàn thể của chúng sanh nguyện sống cuộc đời tình thức. Nam mô Samaya. Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami. Sangham Saranam Gacchami. Buddha Saranam có nghĩa là con về nương tựa Bụt.
Dhamma Saranam Budang Sarana Gacchami là con về Gacchami nương tựa artinya Pháp. saya berlindung kepada Sangha Buddha. Saranam Gacchami Gacchami là con về adalah nương tựa Tăng. Gacchami. Đây là tiếng Pali hay tiếng Phạn? Gacchami bisa Mình học, nay diartikan mình tập bài hát này mình học kembali thêm tiếng Phạn và tiếng dan Pali berlindung. luôn. Jadi Thì ini á, adalah bahasa khi mà mình nói sekretaris về bahasa chú y Pali đó, ya. thì mình Jadi nhớ ketika Buddha kita là một vị thầy berbicara người đi đường tentang chỉ lối cho con trong cuộc đời. berlindung, jadi Pháp kita là con đường của sebut tình bahwa thương và sự Buddha hiểu biết. adalah guru Tăng là đoàn yang thể của những người sống cuộc menunjukkan đời kepada tỉnh thức. kita jalan dalam Khi mà kehidupan Pháp Không ini dan dùng những định nghĩa này đó, Dharma adalah mà khi jalan đi pengertian dạy, dan cinta nhất là khi đi kasih, dạy bên sedangkan Philippines, Sangha adalah komunitas Philippines á, thì jalan đa số là hakiki họ là dan người Công giáo và có một số kesadaran. người đạo Hồi. Ketika saya Thì Pháp mengajar Không hỏi là quý vị nhận pada giới, orang-orang di Filipina, quý vị không cần phải ngại. jadi di Ví dụ sana như là quý vị mà nương sebagian tựa orang vào Chúa adalah Giêsu đó, agama Buddha con về dan nương tựa sebagian lagi adalah Chúa Giêsu, người đưa đường chỉ lối cho Katolik. con trong cuộc đời. Con về nương tựa Thánh Kinh, Ketika con đường của tình thương và sự hiểu biết. umat yang beragama Katolik, Con maka về mereka nương tựa nhà thờ, tăng thân cộng đồng nhà thờ, đoàn thể melihat của những người bahwa sống cuộc đời tỉnh thức. objeknya adalah Thật ra quý vị đâu Yesus cần phải nói yang là Bụt. menunjukkan jalan kepada Thật ra cái tam quy này đó jalan có thể tentang áp dụng cho tất cả mọi pengertian dan người. cinta kasih. Thì dĩ nhiên là mình học với thầy mình thì mình phải tin chứ làm Menyebut sao mình không tin được. Ở con đường đó, nama con đường mình secara theo đó, spesifik con đường karena đó phải đang tới aplikasi tình thương và sự hiểu biết chứ. kepada semua Và dĩ nhiên những người bạn đồng tu với agama. mình đó thì phải giúp đỡ mình, thương yêu nhau. Jadi Nên ketika cái tam kita quy này á, nó không có tính cách tôn giáo, mengikuti sebuah nó áp agama, dụng maka cho tất cả mọi người. kita harus Mọi truyền punya thống. Mình lấy keyakinan cái kepada guru yang hình ảnh của ông Bụt ra, ada di mình lấy một jalan. cái người Phật ra, mình thay vào những vị thầy khác là để áp dụng được. Nó thành một cái là Kita bisa phổ thông. menggantikan Cho nên khi mà mình chia sosok sẻ đó, seorang Buddha mình có thể gặp những dengan người seorang khác tôn Yesus giáo, mình atau có thể chia sẻ orang-orang những điều này spiritual và mình cũng lain. tôn trọng. Giống như mình đi nhà Kita thờ, bisa mình cũng chắp tay, menggunakan mình xem Chúa Giêsu, lagu một ini vị di giải berbagai thoát, một vị tỉnh agama thức. ya. Kita tinggal ganti Thì các nama tôn giáo khác Buddha mình cũng saja. làm như Misalnya vậy. untuk orang Katolik atau Kristen kita bisa sebut Buddha. Atau untuk agama Islam kita bisa sebut Nabi Muhammad. Thì đạo Bụt nó luôn luôn là đạo Bụt ứng dụng. Pada semua Ứng dụng lagu đây itu có bisa nghĩa là dinyanyikan oleh ứng semua dụng vào những cái agama. Jadi sự việc trong agama cuộc Em đời ơi, để có làm gì? kem cốm không? Để thực tập nuôi dưỡng hạnh phúc, Cho chị một hộp kem chịu Dạ, hóa cốm với khổ lại đau một hộp và kem sống đời an lành. dari awalnya nửa selalu một nửa sữa adalah dừa, Nếu 5 thực chiếc tập sữa đạo dừa, Bụt, 5 agama chiếc Buddha yang quả đó xanh. là cái câu diaplikasikan. châm Lấy ngôn luôn của cho thực chị nhé. tập của mình. Đạo Bụt là gì vậy thưa thầy, thưa anh, thưa bác? Và đạo Bụt á, Jadi agama Buddha là một adalah cái phương pháp, là một cái cách sống agama mà yang giúp cho tôi nuôi dưỡng bisa hạnh phúc, membantu orang chuyển untuk hóa khổ đau, mengkultivasi agama, sống đời an lành. mengkultivasi kebahagiaan, Mình untuk cứ lặp lui lặp tới cái này đó. menangkan Đạo Bụt là gì? Và đạo Bụt, cái phương thức hidup của đạo dalam Bụt là kedamaian. nuôi dưỡng hạnh phúc, Tiga chuyển hóa elemen khổ ini đau, sống đời an lành. membantu orang untuk Nếu mà như vậy rồi thì ai lại không thích menumbuhkan thực tập kebahagiaan, cái con đường này? mentransformasikan penderitaan dan Ai lại không muốn memiliki sống hạnh phúc? Ai lại không muốn hidup chuyển yang hóa khổ đau? penuh Ai lại không muốn kedamaian. sống có một cái đời sống an lành? Jadi kita semua mau bahagia. Và Kita khi mau mình đã định nghĩa được cái đạo Bụt là như memiliki vậy rồi đó, kehidupan thì đó, yang bây giờ nó như vậy đó, kedamaian. anh có muốn học cái đạo này hay không? Jadi ketika kita Anh có muốn cùng tôi đi trên melihat con đường này hay không? Thì lớp arti học này là dành cho những người có thể theo đạo Bụt agama Buddha, maka hay kita không theo bisa đạo Bụt. Thì nhớ menanyakan nha, đạo Bụt, đạo đây là con đường, apakah Anda ingin berlatih Bụt là bersama người kita. tỉnh Jadi thức, sebetulnya kelas ini cuộc adalah sống untuk tỉnh thức, semua orang. Tidak con đường peduli tỉnh thức Anda adalah là orang con đường của tỉnh thức. beragama Buddha atau bukan. Và mình sẽ học những Selama cái pháp Anda môn rất là mengerti căn bahwa bản Buddha itu adalah để orang nuôi dưỡng hạnh phúc, chuyển hóa khổ telah đau, mencapai sống pencerahan đời yang an lành. menunjukkan jalan kepada kita. Dan kita Bây giờ mình cứ lặp lui lặp tới cái này hỏi itu thôi. untuk Tập Bụt để làm gì? mentransformasikan penderitaan Nuôi dan dưỡng hạnh phúc, mendapatkan chuyển hóa khổ kedamaian. đau, sống đời an lành. Jadi kita Cứ lặp lui lặp selalu tới nó giống như cách xét vậy. mengulang-ulang Và nó thành ở trong cái đầu của mình. tiga kualitas Mình nhớ. Như Buddhisme vậy là mình là con vẹt. atau agama Buddha, yaitu menolong Trong trường orang hợp này con vẹt này nó rất là tốt. menumbuhkan Nó kebahagiaan, sẽ tạo thành một cái thói mentransformasikan quen. penderitaan dan Trong đạo Bụt memiliki kehidupan yang có penuh một cái pháp kedamaian. môn gọi là Jadi tứ chánh cần mempelajari và pháp không mempelajari gọi đó Buddhism là atau latihan di dalam agama Buddha nỗ lực để làm lành adalah cái hal gì. yang sangat bagus ya. Jadi Tứ chánh cần á là một cái pháp môn á để di dalam làm agama lành Buddha tránh giữ, ada một cái phương pháp làm lành tránh giữ.
thì nó có Prime 4 diligence. cái bốn cái 4 usaha benar ya. yếu tố. Usaha benar. Thứ nhất Jadi á, salah satu dari 8 nếu jalan mình có utama những cái yếu adalah usaha tố benar. mà Dan thiện guru tiêu cực kita á, tuy nhiên là yếu mengajarkan tố mà tentang dữ 4 á, không có thiện, không có tốt á, usaha benar, mà yaitu nó ở adalah trong ada sâu 4 trong cái tàng elemen thức di của mình, dalam trong những cái tâm tư của mình, thầm kín của mình á. usaha benar. Yang pertama adalah Mà jika nó thì làm benih-benih sao yang đừng cho kurang nó biểu baik hiện trên cái ý thức của di mình. dalam kesadaran Trong kita Phật giáo á, thì mình belum nói là có bermanifestasi, một cái tầng maka gọi là tàng thức jangan mà menyirami tâm lý học Tây phương gọi là vô thức. tersebut Nó luôn có những cái sehingga tâm tư benih-benih thầm tersebut kín, tidak nó vừa tốt bermanifestasi vừa di xấu. dalam Và chỉ khi nào nó hiện trên cái ý thức của mình đó, tất kesadaran nhiên là kita. khi mà mình ý thức được nó Karena di thì nó dalam mới là biểu diri hiện ra những kita hành động qua cái tư ada tưởng, qua cái banyak câu nói của mình. benih-benih, Thì á, baik benih baik cái việc thứ maupun nhất của mình đó benih bajik maupun là benih yang mình buruk. mình tránh giữ á. Dan ketika Tránh giữ đây á tidak là hati-hati, nếu maka như cái việc benih-benih xấu ini đó, akan việc bất thiện bermanifestasi đó nó dalam chưa bentuk có biểu hiện á, pemikiran đừng tạo điều kiện cho nó kita, biểu hiện. ucapan kita, dan Đừng tạo điều kiện nha. aksi atau tindak Có tanduk nghĩa là nó luôn luôn có mặt ở đó. kelakuan Nhưng mà nếu kita. mình đừng có tạo điều kiện cho nó lên á, thì nó không có lên. Jadi ketika benih-benih yang Mà tidak nếu baik, mà nó đã benih lên yang rồi buruk đó, ini belum bermanifestasi, maka tạo kita điều tidak kiện cho nó membentuk đi atau xuống. menciptakan kondisi bagi mereka untuk Đó bermanifestasi. là cái xấu. Kemudian Điều gì? usaha yang kedua Còn nếu dan mà điều tốt, elemen yang kedua nếu adalah mà nó ở tàng apabila thức, ở trong vô thức nó chưa có lên á, benih-benih thì tạo buruk điều kiện itu cho nó lên trong ý thức. bermanifestasi, maka kita Và nếu nó đã lên trên đó rồi đó, thì tạo điều kiện cho berlatih atau trên ý kita thức melakukan nó ở đó usaha càng lâu càng tốt. sedemikian rupa untuk membawa Thì mereka kembali ke dalam đó là cái gudang gì? Đó là kesadaran nuôi kita dưỡng dan hạnh phúc. kembali ke dalam bentuk benih. Kemudian yang ketiga adalah Cho nên cái jika phương pháp benih tứ bajik chánh cần belum này là những nỗ lực bermanifestasi, maka làm kita harus lành tránh giữ melakukan này nó rất quan sesuatu trọng cho thực tập dan của mình. berusaha sebaik mungkin untuk Vậy membuat thì mereka đạo buộc để bermanifestasi. làm gì? Dan yang Nuôi dưỡng hạnh phúc. keempat adalah Tất nhiên apabila là mình làm theo benih-benih cái tứ bajik chánh cần này, benih-benih làm bajik những telah cái nỗ lực bermanifestasi, làm maka lành kita tránh giữ. melakukan semua hal Nuôi dưỡng hạnh phúc rồi, untuk nhưng mà có những khổ đau thì mình sẽ chuyển hóa nó. untuk Để làm gì? Để sống đời an lành. mempertahankannya terus bermanifestasi. Vậy thì mình áp dụng trong cuộc sống mình như thế Jadi nào? agama Buddha pada dasarnya adalah Nói cái này không thôi đó, berlatih untuk nó đã giúp cho mình được nhiều, giải quyết được nhiều melaksanakan 4 elemen ini. khổ đau trong cuộc sống này. Hanya berlatih usaha benar Cho nghe cô chú, sudah bisa membantu mình kể một kita câu untuk chuyện. sudah bisa membantu kita untuk mentransformasikan suffering, mentransformasikan penderitaan dan membawa banyak kebahagiaan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Câu chuyện này á, là xưa ông kể lâu lắm rồi trong một cái bài pháp thoại mà nói về hai vợ chồng. Hai vợ chồng này á, mới đầu thì rất thương yêu nhau. Jadi hai vợ chồng trí thức. thầy guru kita sering bercerita Thì tentang bà vợ ở di dalam nhà, ceramahnya chồng trí thức đi làm đủ tentang tiền nuôi vợ nuôi con được seorang rồi cho nên không cần sebuah phải đi làm. pasangan mereka sangat Mà sau thời gian á, thì skillful. sống với nhau, Jadi nó không có istrinya di khéo, rumah rồi từ từ á, cái tình dan thương nó suaminya nó bekerja trở di thành luar. rất là lạnh nhạt. Lalu setelah hidup Rồi hai người bersama không nói chuyện selama với nhau nữa. beberapa tahun, maka Nhiều khi á, perlahan-lahan ông cinta chồng á, không mereka muốn về nhà, cứ kiếm cách mulai đi pudar dan akhirnya công mereka tác. tidak bisa berkomunikasi Mà bà satu vợ sama nhiều khi lain. cũng không muốn thấy chồng nữa, cho Kadang-kadang nên mà suaminya tidak ông mau chồng mà kembali nói mà ke anh đi rumah công tác thôi, anh đi đi. dan kadang-kadang istrinya tidak mau melihat suaminya. Nhưng bà vợ rất là đau khổ. Jadi mereka tidak mau Ông chồng melihat atau cũng rất là bertemu đau satu khổ. sama lain. Bởi vì ngày xưa mà thương yêu nhau lắm mà. Jadi Tại istrinya sao bây giờ, vì sao mà nó merasa ra sangat ví dụ như thế này? menderita, suaminya juga, karena di masa Sao mà lalu ngày mereka xưa saling là mencintai dan sangat không nhìn thấy nhau manis trong seperti vòng itu vài ya. giây thôi là Namun nhớ, mà sao sekarang bây giờ đứng hal trước itu mặt tidak ngồi lagi chung giường terjadi. mà không nhìn mặt nhau, không nói Jadi chuyện với di nhau. masa lalu Cả hai đều đau khổ hết nhưng mà không biết cái đường mereka ra. tidak bisa terpisahkan satu sama lain, bahkan untuk Rồi một sedetik hôm saja. Tapi ông chồng sekarang cũng melihat diri satu sama lain em saja à, mereka tidak mau. anh có chuyện đi công tác nha, Kemudian chắc là suaminya berbicara kepada thứ sáu này istrinya, anh mới về, bây giờ mới thứ hai thôi, sayangku aku ngày mai punya anh đi để tugas thứ sáu dan harus bekerja di anh luar mới về. dan aku Vậy hả? Thế anh đi harus nha, bekerja khỏe. sampai hari Jumat. Hari ini adalah hari Senin. Đi Jadi nhưng mà aku bà tidak vợ bisa cũng buồn kembali lắm. ke rumah. Trời ơi, làm sao mình thoát khỏi được cái cảnh này đây? Dan sebetulnya istrinya Sao mà merasa chồng cứ sedih. đi mà tại sao mà mình không hỏi chồng đi đâu làm gì, thôi anh đi làm như kiểu là anh đi cho nó khuất mắt đi. Jadi istrinya Và vợ vẫn nói anh đi đâu, anh không đi làm cái gì. Ông chồng nhiều khi ông cũng muốn vợ hỏi cái này lắm chứ. Tại sao mà mình nói istrinya như vậy mà vợ mình nó không hỏi anh đi làm cái gì, anh ở đâu?
không hỏi nhau hết trơn. Ah, Giống như người istrinya dân secara otomatis ya langsung saja dia chắc memberikan đi izin gì quá, seperti oh ya con udah chấm pergi nữa, con đi saja gì đi cho seperti itu. rồi cái làm gì. Padahal sebetulnya suaminya di dalam hatinya berpikir Ở bahwa trong lúc kenapa ông đi istri á, saya tidak bertanya, bà oh vợ là kenapa ở saya nhà harus di thời bekerja giờ mà selama 5 bây hari giờ mấy tidak bữa pulang ke nay rumah seperti itu. nhà cửa nó hơi Dan bề bộn cho kemudian nên dọn lại ketika istrinya tinggal di rumah, cái phòng ngủ, rồi dia mở cái túi áo, cái membersihkan tủ kamarnya, áo quần, trời ơi, nhiều bộ áo quần trong đó lắm, là đang vừa sắp chỗ này sắp chỗ kia. membersihkan kamarnya, Trong lúc dia sắp cái đống áo quần rapihkan. thì thấy một cái hộp bánh lu. Merapikan Hộp bánh lu kamar, đó, ngày xưa dia đó menemukan là một lần á sekotak là biskuit ya, kotak biskuit cô gitu. này gửi thư đi á, thì người yêu sẽ gửi trả lời lại. Dan Trong đó jadi là di masa viết lalu khoảng suaminya mấy chục mengirim trăm lá thư banyak surat cinta kepada người yêu ngày xưa suaminya. gửi cho mình. Dan suaminya juga selalu membalas surat tersebut. Đấy là một cái Jadi di dalam box kotak atau kardus đấy, thì sao tình biskuit dữ em tersebut yêu ơi. tersimpan surat-surat cintanya Bữa mereka nay di masa lalu. anh đi Jadi istrinya mulai học membaca satu mệt persatu quá, dan di nhận được dalam thư em surat thấy vui tersebut vô cùng. terkandung banyak Mà ngày xưa mà gửi được cái thư đó nó lâu lắm. dan Bây giờ hal yang email sangat gửi cái romantis có dan liền sangat Facebook manis. rồi giờ phải bấm cái instant messenger không Jadi được. di masa lalu Ngày xưa mà nhận được cái thư đó, trời ơi, đợi cả tuần 2 tuần, đợi cái jadi di ông masa lalu bưu kita điện tới, mengirim có surat thư của cinta chàng gửi tới hay dengan không. pos ya dan butuh Của chàng tới là nhận được cái thư butuh xong rồi waktu tới yang cô hộp cukup bánh lu. panjang bagi surat Bí vô tersebut cùng. untuk sampai. Kalau sekarang sih kita kirim email langsung nyampe Cái ya. này cũng mới nói tại sao ngày Jadi xưa ông setiap chồng kali của mình mà ông dễ suaminya thương itu quá vậy. mengirimkan surat cinta, Tại dia sao selalu mình làm simpan cái gì chút surat chút itu di vậy ông dalam cũng để ý. dus Sao hôm biskuit nay ini. em mang cái Dan áo dia này sao màu menyadari đẹp quá bahwa vậy. suaminya itu sangat Bây giờ mình cứ baik mặt dan mình trước penuh mặt là như pengertian, vậy, penuh cinta cũng không hỏi kasih. anh câu. Dan bahwa Rồi mới baru-baru ini dia tidak từ bisa từ melihat hal tersebut. được nuôi dưỡng. Thế ra anh cũng dễ thương quá, ngày xưa anh cũng dễ thương quá. Dia Chứ đâu phải sangat như bây penuh giờ vậy đâu. kasih dan sangat baik dan merasa sangat Đọc tiếp bahagia lá thư thứ hai, dengan đọc tiếp lá thư surat-surat thứ ba. tersebut. Mà có 100 lá thư mà. Ra Perlahan-lahan thôi hôm nay đọc 10 lá thôi, mai đọc tiếp. pikirannya mulai Thế ra ông cũng dễ thương ternutrisi chứ không phải dễ ghét như bây giờ đâu. dan dia mulai membaca Hôm sau satu đọc tiếp persatu 10 lá sampai nữa. ada ratusan surat ya. Akhirnya Thứ ba ông đi, di hari thứ tư, thứ berikutnya dia năm, terus membaca surat-surat thứ tersebut. sáu đọc được khoảng 50 lá thư rồi bắt Hari đầu thấy berikutnya lanjut sampai không biết ngày xưa vì sao mà ông dễ thương như vậy mà bây giờ ông ghét. di hari Jumat Mình có làm cái gì hôm nay dan mà. dia sudah membaca sekitar Tại sao ngày 50 xưa mình cũng chăm sóc ông quá, surat. sao Lalu bây dia giờ ông đi berpikir về mình cũng không nói gì hết trơn. suaminya di masa lalu sangat Ra cũng bắt đầu adorable ya, sangat baik dan penuh cinta, tapi kenapa suy nghĩ sekarang ra ông chồng này, berubah? Jadi dia mulai berpikir, ông gọi về tối dia thứ mulai sáu, mengkontemplasi dan chiều thứ sáu gọi merenungkan về, em secara ơi mendalam. anh bận công tác này á, Mengapa việc nó bận terjadi quá thêm thành seperti ra itu? anh phải ở lại thêm 2 ngày nữa nha. Kemudian Cái này di ông bảo sore quen quá hari rồi, suaminya vì ông chồng cứ đâu muốn về nhà đó, cứ dừng đi công di tác rồi sore cứ thôi hari ở như vậy, suaminya hôm nào đi telepon bạn dan với bilang, nhau oh đi saya gặp bạn bè đi chơi này kia cho về gặp vợ saya chán. harus Ngày xưa thì nó thôi mengulur thôi anh nih ở lại, anh kerjaan đi saya ha. belum selesai. Saya harus mengulur sampai Nhưng mà hari lần này thì Minggu bà karena vợ bà mới sebelumnya nói kan hari được, Jumat ya. anh cứ đi đi, Nah, jadi hari anh Minggu. cứ việc là cần làm thì anh cứ làm đi, nhưng mà em đợi nhé, em đợi anh về. Kemudian suara Ông istrinya chồng này berubah. nói cho cái gì mà là vui quá vậy hả. Istrinya Lần trước berbicara. thì cái câu mà thôi anh ở Istrinya lại anh cứ làm việc bilang, của anh đi, kamu sao mà bisa kỳ này có thêm selesaikan anh em pekerjaanmu đợi anh về. dan saya akan Có cái gì menunggu xảy ra đây. dirimu di rumah. Nó Lalu vui. suaminya Từ từ. bingung kenapa suara istrinya berubah. Rồi sau đó 2 ngày sau lúc ông về đó, Lalu thì anh 2 mới hari về, selanjutnya anh đi có mệt hay không, suaminya anh đi tắm kembali rửa ke đây rumah rồi mình ăn cơm. dan suaminya menerima Rồi đó là cái bước sambutan yang sangat hangat dari istrinya. hóa giải đầu tiên, và sau đó hai vợ chồng hòa giải được. Thì đây là một Dan ví itu dụ của adalah tính chân langkah pertama. bà vợ bà nhận thấy Langkah là pertama mình đã có một cái hôn nhân bagi với người vợ, rekonsiliasi mereka mối dan liên hệ akhirnya nó mereka không có được suôn beramai sẻ. kembali dan penuh cinta kembali. Và mình nhìn lại thời ngày xưa Jadi ini adalah có những buah những atau cái hạnh phúc. hasil latihan dari usaha benar.
Thì bây Jadi giờ phải tạo lại cái đó. sama saja Đó seperti là yang dilakukan oleh có cái istrinya. tích tốt nó hiện lên. Istrinya menyadari Thôi đừng có bahwa nhắc mấy cái chuyện hubungan ổng mereka tidak baik dan cằn kemudian nhằn, istrinya ổng bỏ mulai lơ mình cũng được. mengingat-ingat kembali Bây giờ mới nhớ memori-memori lại cái atau chuyện ngày xưa, kenangan-kenangan yang indah rồi tentang phải phục hồi lại. suaminya di masa lalu dan kemudian dia mulai Thì melepaskan đây đó là đạo Phật ứng dụng đó. memori atau kenangan yang tidak baik Đạo dengan Phật này là suaminya chuyện hóa khổ đau đó. dan hanya mengingat-ingat Đơn giản có trời. hal-hal yang sangat Đó là menutrisi thực tập dan của penuh tứ cinta chân trần. kasih. Jadi ini juga adalah aplikasi latihan di dalam Ví dụ agama rất rõ Buddha. ràng nha, Jadi đạo Phật là đạo itu Phật ứng dụng. sebetulnya sangat Chứ không sederhana. có đạo Phật mà không có đạo Phật nào mà không có Seperti di dalam giúp người contoh ta chuyện hóa khổ đau, nuôi dưỡng cerita hạnh phúc hết pasangan trơn á. tadi. Agama Buddha adalah hal Cái điều yang quan trọng là bisa chúng ta phải tập diaplikasikan như thế kepada nào, có cái pháp kehidupan môn nào. sehari-hari dan sangat spesifik dan sangat praktikal. Thì trong đời Jadi sống cư sĩ đó, pertanyaannya adalah Buộc rất là bagaimana thương kita các cư harus sĩ. berlatih. Buộc nói này, tôi biết Jadi quý di vị rất là dalam bận hidup lắm, seorang cho nên quý umat, vị thực tập mấy cái Buddha đơn sangat giản thôi. Tam quy Buddha sangat ha, mencintai tam umat-umatnya quy ya, là quý vị phải para biết umat kiếm một vị thầy karena Buddha để mengerti hướng dẫn quý bahwa vị. kehidupan umat adalah Thì thầy kehidupan yang đó sangat sulit. phải có cái khả Jadi kita năng harus tahu dan dạy cho những menyadari con bahwa đường và dẫn quý vị apa yang harus kita có latih. cái tinh thần của hiểu và Jadi thương, harus kita pelajari dan kita và fokus phải kiếm adalah một con đường mà trong đó có những người bạn mempelajari đồng tu tentang với 3 mình. perlindungan, Đó là tam quy. yaitu kita berlindung kepada Đó là Buddha cái yếu tố đầu tiên ha. yang Ăn orang cơm mengajarkan có canh, tu hành có kita bạn jalan cinta và kasih tăng dan thân đó. pengertian. Cho nên đó, Orang buổi yang học lớp đạo Phật menunjukkan ứng dụng này kepada kita chúng ta jalan dalam kehidupan ini nghe pháp thoại, nghe chia sẻ này vào cái dan buổi kita đầu tiên, Chủ fokus nhật đầu kepada tiên sangga atau của mỗi komunitas tháng. teman-teman yang membantu kita Chủ nhật untuk thứ ba đó berjalan jauh chúng ta di sẽ dalam có buổi pháp đàm kehidupan chia ini. sẻ. Jadi Trong đó sẽ được học program chung với một kita nhóm adalah khoảng 2-30 người. Có các thầy, các sư hari cô, Minggu, có bạn đồng hari tu chia Minggu di sẻ, minggu khai pertama triển thêm các cái pháp môn này, kita akan cái điều được mendengar chia sẻ trong chủ nhật này. Và chúng ceramah ta có những người bạn, dan kemudian di hari người Minggu di minggu những ai ketiga nguyện akan sống ada cuộc đời tự thích đi chung với mình. Điều kiện đầy đủ rồi đó nha. Berbagi Dharma ya, Dharma Buộc sharing. là Tapi người tỉnh thức, biết rồi thấy teman-teman không? Buộc di là người tỉnh thức Indonesia mà. mungkin Pháp là con đường của hiểu và thương. Tăng sepemahaman saya akan dilakukan là di những hari cái bạn Rabu đồng ya. tu, có các thầy, các sư cô hướng dẫn nữa. Làm như Jadi vậy rồi mà không sesi tu kali thôi ini đó kita là mempelajari lộ tentang vốn đó nha. yaitu Sư ông lộ vốn là buộc lộ vốn Dharma đó. dan Sangha. Các thầy, các sư cô hướng dẫn lớp này cũng lộ vốn đó, cho nên quý vị phải thực tập. Jadi apabila kita Không có lý do nào không thực tập hết á. ini, Bởi vì mới học lớp này. hal yang sangat sia-sia. Thì bây giờ á, 5 giới chân tu thôi á thầy, Jadi kita 5 giới harus này thôi á thầy, sao mà berlatih ta nói là học dalam buộc phải học nhiều lắm. Mari berbicara tentang 5 Làm sao mà chúng con có học có 5 giới chân tu thôi, 5 giới này không thôi mà có thể kesadaran đạt tới giải thoát di dalam agama Buddha. làm niết bàn được. Bây giờ mình phải coi cái 5 giới chân tu. Mungkin kita punya pertanyaan bagaimana kita bisa 5 giới này á pencerahan được sư dengan ông berlatih 5 cập nhật hóa, cập nhật lại. latihan berkesadaran. 5 giới là 5 ini pháp adalah tập chánh niệm, Pancasila biểu hiện được một cách cụ thể giáo lý của Diệu Đế và diperbarui các oleh đạo. Con đường của Bụt, con đường của hiểu biết và thương yêu đích thực, 5 latihan có khả kesadaran năng đưa adalah tới trị liệu, chuyển hóa và hạnh phúc cho bản thân và cho thế giới. Đó. Cho nên người ta mới nói đây này, misi dari đạo Bụt spiritualitas global dan là etik. đạo của Mereka adalah nuôi dưỡng ekspresi hạnh phúc, konkret dari ajaran chuyển hóa Buddha khổ đau, tentang 4 kebenaran sống mulia đời dan an lành. 8 Thì jalan trong cái này nắm hết trơn utama. rồi. Biểu hiện được một cách cụ Jadi ini thể giáo adalah lý quý jalan đế và bác chánh jalan đạo, pengertian benar con dan đường của Bụt, cinta con kasih đường yang của hiểu membawa biết và kita thương yêu ke đích dalam thực, có khả năng đưa tới trị penyembuhan, liệu, transformasi dan kebahagiaan untuk chuyển diri hóa kita và dan hạnh phúc cho bản dunia. thân và cho thế giới. Pelatihan Hai ini vợ chồng đó, câu chuyện với hai vợ membantu chồng kita đó untuk mengolah kebijaksanaan không tentang có hòa giải saling được, ketergantungan atau interbeing sống khổ đau. yang akan Nhưng membantu trong một cái phút kita tỉnh thức mà vợ bà mới giật mình, tại sao cuộc đời của mình, hôn menghapus nhân của semua mình nó bị diskriminasi trì sama trệ, nó seperti bị pasangan yang tadi. thoái hóa đến cỡ này. Vì sao? Istrinya bisa Nhờ menyadari có được tentang ý thức, nhờ có kesulitan thông yang điệp. sedang terjadi. Karena Vậy dia nha, punya 5 cukup giới thôi kesadaran, cho nên pháp khâm á, dia punya cukup kesadaran tentang nếu kondisinya có pháp pada khâm saat itu. dạy mà truyền hóa đạo Bụt trong cái pháp khâm Jadi thì itu dạy 5 giới adalah thôi. sebuah manifestasi dari Ngày xưa ngài Trần Nhân Tông á, vua latihan ngài 5 Trúc Lâm kesadaran. đạo sĩ đó, sau khi ngài đi tu Sama seperti di masa thì lalu, ngài đi dạy Phật thiện, ada seorang làm 10 điều lành. guru Zen di Thì bây Vietnam giờ á, yang sư ông bernama đã cập nhật hóa 5 Cuklam giới chân tu, dan dia trong đó chứa memberikan giáo lý ajaran của Diệu Đế và bát chánh đạo, con đường của hiểu biết và thương yêu rồi. Pháp khâm dạy 5 giới thôi cho cư sĩ thôi, và Pháp khâm đã 5 giới là Jadi đủ di rồi, dalam Pancasila Buddhis atau 5 latihan đừng có đi kesadaran đâu ini xa sudah hết. terkandung
8 Vì khi jalan học về năm giới này kesadaran, mới thấy kỳ diệu của năm giới. 3 perlindungan. Trong đó nó có giáo lý của tứ diệu đế, giáo lý của bát chánh đạo. Mà bát chánh đạo là con Jadi đường ketika kita melatih dan melihat secara mendalam, maka kita bisa melihat cứ tụng lui tụng tới dalamnya tam quy ngũ giới. ajaran Và ini sư yang ông bisa membawa kita ke dalam cũng rất pencerahan mong atau chúng ta kebebasan. thực tập Jadi kita hanya cái ngũ perlu giới này, năm giới chân terus tu này cho berlatih nó được 3 tốt đẹp. perlindungan dan 5 kesadaran. Sống và thực tập 5 theo năm latihan giới kesadaran. là Saya chúng ta selalu đã đi vào con menekankan đường untuk mà các vị Bồ untuk Tát hidup đang đi. mengikuti 5 latihan Năm kesadaran. giới này đại Jika đức kita đại melatih diện 5 cho cái kesadaran thấy ini, của đạo maka Phật về kita một sudah nền berada tâm di linh dalam vào đạo đức jalan toàn cầu. seorang bodhisattva. Biết rằng đang được đi trên con đường Karena của Bụt, chúng ta không còn lý do nào để lo lắng cho karena hiện latihan tại ini và sợ hãi cho tương lai. merepresentasikan Rõ visi ràng Buddhis cái công untuk dụng, cái tác dụng của năm giới nó như vậy. spiritualitas global Cho nên dan chúng ta phải etik, maka tin vào kita con tidak đường này. lagi Nếu bingung mà tentang thực tập kehidupan kita dan tidak chưa lagi có kết quả terhanyut ke dalam masa lalu ataupun masa là depan. có nghĩa là chúng ta thực tập chưa Apabila sâu, kita berlatih tapi chưa belum miên mật. merasakan Chứ ông đã buah, bảo đảm như vậy. buahnya belum ada hasil, maka mungkin Tứ diệu đế, latihan kita bát chánh belum đạo cukup dalam. nằm trong này hết. Và chúng ta đã có những ví dụ cụ thể. Karena 5 latihan berkesadaran sudah Bây giờ là ăn thừa chúng ta làm như thế terkandung nào? di dalamnya adalah 3 perlindungan dan 8 jalan mulia. Jadi ini adalah masalah bagaimana kita berlatih, tentang bagaimana latihan kita. Masa enggak kok. Bây giờ mình đi qua một chút về cái chương trình mình sẽ học những cái gì. Cái này thì đã có những cái tài liệu rồi, nhưng mà để thông qua một phần để cho mọi người Kita biết bisa lihat cái con đường của mình đi. Thứ nhất là chúng ta học về tam jadwalnya quy ngũ sini. giới là mình đang học đây này. Jadi pertama Và hôm kita nay chúng ta sẽ học một cái belajar giới tentang rất là quan 3 trọng, perlindungan dan 5 latihan berkesadaran đó là ái ngữ seperti và lắng nghe. yang sedang kita lakukan saat ini di Nếu sesi chúng ini. ta thực tập được ái ngữ Lalu và kita lắng akan nghe belajar juga thì tentang pelatihan hầu hết những cái khổ đau kesadaran trong yang cuộc keempat. sống nó sẽ không xảy ra. Và nếu đã có những khổ đau trong cuộc sống rồi thì dùng ái ngữ và lắng nghe này Bicara dengan penuh nó sẽ kesadaran, giúp penuh cinta vượt qua kasih những dan khổ đau đó. mendengar Nên secara nó mendalam. được dạy đầu tiên. Cái buổi thứ hai đó Jadi chúng hanya ta sẽ dengan học berlatih về kepada giới thứ nhất, giới thứ latihan hai, giới thứ kesadaran ba và keempat giới ini thứ năm của năm akan giới. membawa kita Chúng ta ngoài những bài dalam học jalan này nó có tính kebahagiaan. chất tóm tắt Lalu kita juga và akan tóm lược belajar nhiều. tentang latihan kesadaran yang Nếu mà pertama, chúng ta yang muốn đi sâu kedua, thì Sơn cũng ketiga, giảng dan những cái bài này rất là kelima. kỹ. Rồi chúng ta Jadi sẽ ini bắt adalah đầu sẽ được các thầy các latihan. chia sẻ thêm Jadi ini và chia adalah sẻ những cái pelajaran kinh nghiệm sống của mình. ajaran-ajaran yang cukup Chúng ta có được singkat. 2 Jika tháng để ingin học về belajar năm lebih giới. dalam, Anda juga bisa mencari tentang Rồi sau đó ceramah-ceramah là sẽ lain học về cái untuk pelatihan 5 kesadaran. Dan trường Anda thanh bisa niên phụng sự xã hội dalam và 14 Dharma giới tiếp saya hiện. untuk Đây là dành cho những người mà muốn dalam. đi sâu thêm vào thực tập, muốn đi sâu vào con đường Lalu phụng sự, di đi latihan vào con đường của Bồ Tát. selanjutnya kita akan Nhưng belajar mà 14 giới tiếp hiện này School of cũng Social là từ 5 giới mà ra thôi, nhưng sẽ đi sâu dan vào trong những cái lĩnh vực latihan những người berkesadaran, muốn phụng 14 sự, latihan berkesadaran. muốn 14 latihan kesadaran đem mắt adalah thương untuk nhìn vào cuộc mereka đời, đi vào cuộc đời. yang ingin Thầy Pháp Điện và thầy Pháp Khâm berjalan lebih jauh ke phụ trách dalam cái lớp học này jalan và sẽ dạy tiếp jalan những jalan 5 giới và 14 giới. service. Cái này sẽ kéo dài khoảng 1 năm, Pelayanan. 12 Jadi yang bài. akan mengajarkan Và sau đó chúng ta sẽ ini có adalah những Thầy cái Pháp Kham, bài giảng áp dụng Brother Pháp Kham dan Brother Pháp về Niam, dan những cái điều mình đã được học trong vấn đề xây dựng tăng ini thân, akan berlangsung selama 2 chuyển hóa khổ tahun. đau. Rồi chúng ta sẽ học Dan về kemudian akan đạo ada buộc trong hạnh phúc lứa đôi, sesi vợ tentang chồng những cặp người mempelajari trẻ sắp đám bagaimana cưới phải chuẩn bị như thế agama Buddha nào. bisa diaplikasikan di Vợ chồng berbagai topik atau berbagai bidang. mới cưới đã lâu rồi, Bagaimana kita bisa khó khăn, menggunakan chịu hóa như thế agama nào, Buddha untuk rồi giúp ứng dụng những cái điều mà chúng ta hubungan học trong cái mối liên hệ giữa gia đình, cho người trẻ, muda, ngành tâm lý trị liệu, cho doanh nhân, giáo atau dục, untuk menyembuhkan hubungan phụng sự di xã hội, dalam keluarga, misalnya orang cho tua vấn đề giới tính, cho cộng đồng, di những antara người anak đồng tính, muda. Dan kita juga bisa melihat những người chuyển giới. aplikasi agama Buddha di dalam Rồi banyak cũng ladang ứng seperti dụng về những ini, cái lĩnh vực về đạo đức,
giống như vấn đề phá edukasi thai, atau psikoterapi atau di vấn dalam đề mà an tử đây là có nghĩa là những người mà bị bệnh juga nan bisa y đó, melihat bagaimana họ muốn chết một cách yên aplikasi lành đó, nhưng mà đạo yoga đức di thì dalam với là bên y tế thì không cho. situasi-situasi khusus Thì atau đã một người đang sống nên chúng ya ta đối misalnya phó với trường hợp đó như thế di nào, là buộc vào môi trường. dalam Cho nên hầu như tất cả situasi những vấn đề gì mà aborsi, chúng ta gặp trong cuộc sống pembunuhan secara là buộc sadis, đều có thể giúp được. untuk aplikasinya kepada lingkungan. Tưởng tượng Jadi xem sebetulnya dalam bidang apapun dalam kehidupan sehari-hari kita juga selalu Việt bisa Nam mình mengaplikasikan atau cái tỷ menerapkan lệ mà người nữ ajaran di dalam phá agama thai, Buddha người ini. trẻ phá thai là đứng thứ 3 trên thế giới. Chúng ta có thể Jadi giúp được gì rasio cho những bà mẹ orang-orang yang melakukan aborsi sangat trẻ phá tinggi. thai? Jadi bagaimana kita bisa Khổ melihat, đau lắm, khổ đau bagaimana cực kita kỳ. bisa menolong mereka, bagaimana kita bisa Ở bên Nhật á, đi menolong vào trong orang-orang chùa yang đó, berpikir untuk melakukan có aborsi những karena búp bê, sebetulnya mereka mengalami làm những begitu hàng thờ, banyak những dan hình tượng búp begitu bê. dalam, Một búp bê đó là đại diện cho những begitu thai dalam phụ. penderitaan yang begitu dalam. Di wihara-wihara tradisional di Thì đạo Vietnam buộc có mereka thể áp dụng gì cho vấn đề làm dục tình dục? Chúng ta có những cái cách đối xử như thế nào? Bạo động gia đình, punya banyak đây là đạo buộc ứng dụng. menolong orang-orang yang melakukan atau berpikir untuk Và melakukan đạo buộc aborsi atau orang-orang đóng góp yang chuyển hóa terkena những khổ đau, những cái tệ nạn xã hội này. kekerasan seksual. Đó Jadi con đường của Bồ Tát, đó là con đường của những người thọ 14 giới tiếp hiện. Jadi ini Nhưng mà ada nếu mà chúng ta đó, mọi người aplikasi chúng ta ai cũng thọ 5 giới menolong banyak và aspek thực hành 5 kehidupan. giới đó đúng á, thì không có những cái tệ nạn xã Bagaimana hội là xảy aplikasi ra. 5 latihan kesadaran Cho nên cuối cùng membantu kita dalam kehidupan cũng là sehari-hari. thuộc về Jika kita berlatih những thực tập của chúng ta. berlatih 5 latihan kesadaran dengan baik, maka tidak akan ada banyak penderitaan Tâm di bình, dalam dunia ini. thế giới bình, đó là sự Karena thực tập pikiran 5 yang giới. penuh kedamaian bisa membawa kedamaian di seluruh Tâm dunia. bình, In- bình tâm, Ini tề sangat gia, thu thiên hạ. dalam Thu thiên hạ ở đây á, nó không phải là dalam mình latihan đi 5 kesadaran. lấy đất Jadi chiếm đoạt yang người ta. Đây thu pertama thiên hạ kita đây là harus phụng sự, bình tâm tề gia, phụng mendamaikan sự xã pikiran hội. kita sendiri. Setelah itu Đó là kita con bisa đường membantu keluarga của kita, đạo dan Phật. setelah itu kita bisa membantu lebih banyak orang lagi, Và khi mà mình nói mình đi phụng sự xã hội, komunitas, dan tất lebih nhiên bisa là chúng lebih ta banyak. làm cho cuộc đời Jadi chúng ini ta có ý adalah nghĩa. arti bahwa Chúng ta đi làm si agama Buddha yang cái sebenarnya. nguyện vọng, thực Karena hiện cái ketika nguyện vọng kita của các vị Bồ Tát. berbicara tentang menolong komunitas, Bồ Tát, maka tentu saja kita ingin menolong dunia Đại Trí ini. Văn Thù xin lợi, Karena kita sedang berjalan di Bồ Tát Đại Hạnh Phổ Hiền, jalan Bồ Tát Đại Bodhisattva, Bi Quán Thế Âm, seperti Bồ Tát Đại Nguyện. Bodhisattva Manjusri, Đó Samantabhadra, là mục đích của atau cuộc sống. Avalokiteshvara, atau Siddhigarbha. Thì không, Jadi ini adalah không tujuan phải là hidup. cuộc sống của chúng ta chỉ có là ăn cơm no, áo ấm, ăn Hidup ngon, kita bukan mặc hanya đẹp thôi. tentang mencari Không makan, phải là chúng ta mencari có vợ, 2 đứa con, hidup yang berkecukupan dalam có một cuộc sống này là đủ rồi aspek hay sao? sandang pangan papan, Nhưng mà nếu như vậy thì tại sao là có mempunyai những người có kehidupan tiền, những người giàu họ lại đau dan khổ? membangun keluarga, memiliki Chúng kehidupan ta yang hãy tìm hiểu cái nguồn karena gốc sebetulnya kita harus bertanya kenapa và orang-orang nam yang giới kaya yang punya banyak uang mereka được dạy. masih menderita. Makanya kita harus merenungkan kembali apa sebenarnya definisi kebahagiaan itu sendiri. Dan kita harus melihat bagaimana di masa lalu pada awalnya latihan 5 kesadaran ini mulai diajarkan oleh Sang Buddha. Langsung ngomong di sini nggak pakai mic. Kamu kok kayak gitu? Nggak tahu, mereka nyuruhnya kayak gitu. Ini gitu. 5 giới này là từ đâu mà có? Langsung ngomong di sini. Trước hết á, là trong cái thời truyền thống của đạo Bụt, Di sini. truyền thống tâm linh của đạo Bụt nói chung nó xảy ra khá trễ Tapi ini trong cái lịch sử tâm linh của Ấn Độ. Dengarnya dari Trước đó thì đã có Ini một cái bisa truyền pilih thống, ini nhất là một cái truyền thống gọi là Kỳ Na giáo, pilih, oh sini đã nggak có bisa mặt pilih với Phật ini, giáo khoảng 300 nggak năm. bisa pilih Inggris. Masa sih? Thì trong cái truyền thống Kỳ Na giáo này á, cũng có 5 giới, Itu mà 4 giới đầu tiên là cho cư sĩ và giới thứ 5 là do súc sĩ. aduh. Thì đạo Bụt á, cũng là một cái truyền thống của tâm linh của Ấn Độ. Jadi langsung ngomong sini. Nên Bụt
Oke. dùng Cek sound được ini ganti pemain. cái giới này của bên Kỳ nó giáo và áp dụng cho cái dạy của mình. Agama Buddha Và cái năm adalah giới này á, nó cũng được hồi đó là các truyền thống tâm linh India của các văn minh trên thế giới yang giống berasal như dari là 10 điều răn của bên pada Công giáo zaman á. dahulu. Cũng nội dung nó cũng giống như năm giới. Ada begitu Cho nên những banyak cái giá trị này là những giá trị toàn cầu di negara di và hầu như India. những cái truyền thống tâm Salah linh satu contohnya adalah của nhân 10 loại ai perintah cũng Allah itu dari dù tradisi đó là ở Ấn Độ, Ai Cập, ở chỗ nào, nhưng mà nói semua về đời sống tâm linh, những agama cái điều dari mà những người India, Phật tử phải dari theo, những semua người Thích Ca negara, phải theo là đều có năm giới semua này. itu semua Vậy thì agama năm giới itu này nó không phải lạ. menerima dan Bây giờ sebetulnya trong cái hình này này 5 latihan có vẽ kesadaran ra penuh itu là buộc seharusnya là một con người, một vị thầy tu diterima đó. oleh Thì semua nhớ nha, agama. buộc đây là một vị thầy Prinsip-prinsip tu ada di dalamnya. đã giác ngộ, và sau khi đã giác ngộ rồi thì Kita đi perlu truyền đạo để cho con người bất mengingat khổ. bahwa Buddha sendiri Buộc đang adalah đi bộ trong một rừng cây guru đó, saja yang menunjukkan thì bỗng nghe jalan thấy một cái thanh niên thanh mengatasi. niên này á, Anda vừa bisa đi lihat vừa lẩm foto bẩm ya di cuộc đời layar. này thật đáng chán, thật ghê tởm, Jadi dia dulu juga thật đáng chán, thật ghê tởm. seorang anak muda. Buộc đi bộ đi như vậy, anh chàng này cứ đi như nói, cứ nói lui cái đó hoài. Thì Jadi buộc mới ketika nói câu dia cuộc đời này không có gì đáng chán mà không có lihat gì đáng ghê tởm hết trơn á. Buộc nói câu đó. dia Buddha melihat ada orang yang sedang Cái thằng này sakit mới lạ, parah, mà thấy kemudian buộc một người đi rất là nhẹ nhàng, Buddha bilang từ bi, bahwa dáng điệu chậm rãi, mà nhìn vào con mắt con buộc, sao nó đầy tình thương. Thì anh chàng này tên là Yasa, yang melihat Buddha con dalam của một wajah yang thương gia giàu có và bậc nhất damai, nhì ở thành phố dan Varanasi. orang itu adalah bernama Yasa. Giàu và Yasa bậc ini nhất nhì. adalah orang yang kaya di Varanasi là Varanasi. nơi cái thành phố, nó cái tỉnh mà có vườn nai đó, mà buộc lại dạy Varanasi adalah salah satu cái bài pháp đầu kota tiên di India và bộ tempat cho 5 người bạn đồng tu của mình trước đó. Buddha memberikan Rồi anh này anh mới kể cuộc Dharma đời của pada mình cho buộc pertama nghe. kali. Dạ con lại buộc, con sống cuộc đời của con không có thiếu Buddha một cái gì hết trơn. Yasa Con giàu quá, menceritakan nhà cao cửa bagaimana rộng, latar tiền belakang bạc, keluarganya. trai gái, tiệc Yasa tùng cuộc, punya con thiếu latar gì hết belakang trơn. keluarga yang Con chán kaya, cái cuộc đời này quá đi. banyak pelayan wanita, banyak Chán quá. apa Ngày nào cũng như vậy hết pegawai trơn. dan sebagainya. Tapi dia merasa hidup Buộc tidak ngày xưa cũng vậy mà, tapi dia merasa bosan. cuộc đời buộc cũng như vậy đó. Thật ra buộc nghe Lalu dia merasa kebosanan Yasa itu kể như vậy, buộc hiểu berulang-ulang. liền. Ketika Buddha mendengarkan kisah dari Mới nói Yasa, chuyện. Buddha mulai Bây giờ mengerti. con tính sao? Giờ con muốn thoát khỏi cái cuộc đời này. Buddha Sống bilang, không có ý nghĩa. apakah Anda Rồi ingin buộc mới dạy apakah Anda cho ingin mengatasi Yasa về con đường đi rượu đế và đắc thành đạo. apa kebosanan ini? Con muốn đi tu không? Buddha mengajarkan tentang empat kebenaran mulia dan jalan mulia berluas 8. Lalu Buddha bertanya, Yasa, apakah Anda mau menjadi biku? Yasa kemudian bilang ya. Jadi Yasa adalah biku yang Hôm đó là buộc có 6 đệ tử rồi đó. Rồi tu một thời gian. Pada saat itu tuần 2 tuần sau, mấy ngày sau thôi. Hanya memiliki Có cái bát này. 6 siswa, ya, 5 siswa plus 1 Yasa. Bác Beberapa hari kemudian, bác đi đâu vậy bác? Dạ thưa buộc con đi kiếm một người con trai của con. Bây giờ nó bỏ nhà nó đi đâu đâu á. Kemudian ayahnya Yasa kembali. Dạ nó như vậy nè. Buddha tanya, biết rồi. Oh saya đi tu với mình đó mà. Anak muda yang bernama Yasa. Buddha baru sadar, oh ini bapaknya Yasa. Dạ thưa phải. Ini ayahnya Yasa. Con bác đi tu với tôi rồi đó. Setelah itu Buddha bilang, oh anakmu sudah menjadi biku, menjadi murid saya. Mừng là biết con mình còn sống. Ketika bapaknya Yasa mendengar dia tu rồi thì làm sao mà để kéo nó về được? Mà thấy buộc cũng vui, cũng hạnh phúc. Ra cũng có. Tapi bapaknya masih bahagia karena anaknya masih hidup.
tapi cuman mengetahui Con bahwa khỏe không con? Dạ anaknya con khỏe, sudah con vui lắm menjadi ba ơi. biku. Cuộc sống với buộc sao cuộc đời nó thoải mái quá. Ở nhà tranh vách đất Lalu Yasa vui bertemu hơn và dengan hạnh phúc hơn là ở ayahnya. nhà Yasa cao cửa rộng, châu báu tiền bạc. bilang Con không có gì hết kepada mà sao nó vui quá trời vậy ayahnya ta? dia begitu bahagia dalam latihan Con hidup ba đừng có bắt dalam con về nha ba. komunitas, hidup di dalam wihara. Ông này muốn chơi một câu, con đi vắng mấy ngày, có mấy tuần thôi mà má con ở nhà Yasa buồn tidak thúi mau ruột đó kembali con. lagi ke rumahnya karena Thế dia bây giờ merasa làm sao con phải về bahagia nói với mẹ dalam con chứ bây giờ mà con đi latihan. như vậy là má ở nhà buồn quá trời rồi làm sao? Ayahnya Con mencoba về nhưng mà untuk pulang, cho con xin phép. mendesak Yasa untuk pulang tentang apa ibunya Người dan bố của sebagainya. người bố của Yasa cho con xin phép thỉnh buộc về nhà con. Được chúng con uống rượu một bữa ăn. Khi như vậy thì Yasa Ayahnya mengundang yên tâm đi Buddha về thăm gia đình, giống phải về thăm mình rumahnya. rồi ba má bắt hoàn tục làm sao? Rồi sau khi mà thì lúc đó là buộc truyền nam giới luôn cho Pada ba saat của itu Yasa. Cho nên Buddha Yasa là người đầu bertemu tiên mà nhận dengan nam giới. orang tua Yasa lalu Buộc mentransmisikan dạy về nam giới. lima latihan sadar penuh atau Về nhà Pancasila. mẹ thấy Itulah con Yasa pertama về kalinya mừng Buddha quá, mengajarkan được ăn rất là ngon. Đại buộc lima với là latihan tersebut. 5 vị đệ tử đầu tiên với là Yasa này là 6. Lúc đó là buộc mới dạy về nam giới. Cho nên Buddha kemudian lanjut mengajar và là nó giúp lima latihan Pancasila. Ini sao thấy một cái năm giới này bab yang disebut sebagai nektar Dharma. Thật ra cái ý định mà bắt con trở lại hoàn tục nó cũng không có còn. Di dalam buku Con Jalur đi Tua tu đi, Awan con đi Putih. tu vậy nó vui. Giọt nước cam lộ. Cam lộ đây đó. Jadi kemudian keinginan orang tuanya untuk mengembalikan anaknya Yasa kembali ke hidup rumah tangga menjadi tidak ada lagi. Jadi mereka tidak berniat lagi. Anda melihat kalau ada foto atau gambar dari Bodhisattva Avalokitesvara memegang pot ya yang di dalamnya ada nektar, cairan nektar. Nah, itu seperti cairan tersebut adalah 5 latihan Pancasila. Anda tidak perlu mendapatkan belajar informasi Dharma terlalu banyak, tapi Anda boleh fokus pada 5 latihan sadar penuh tersebut. Dan kita masuk ke latihan yang keempat, itu adalah mendengarkan dengan mendalam dan bahasa kasih. Kalau kita tidak bisa melaksanakan latihan ini dengan baik, kalau kita bisa melakukan dengan baik, maka banyak penderitaan bisa diatasi. Jadi praktikkan latihan ini, mungkin 90% dari latihan itu bisa mentransformasi dirimu. Ý thức được những khổ đau do lời nói theo chánh niệm và do thiếu khả năng lắng nghe gây ra. Con xin nguyện học các hành ái ngữ và lắng nghe để có thể hiến tặng niềm vui cho người, làm vơi bớt khổ đau. Sadar akan penderitaan dari ucapan tidak sadar dan tidak bisa mendengarkan orang lain. Saya bertekad untuk mengucapkan bahasa kasih dan dengan belas kasih agar bisa mengurangi penderitaan dan rekonsiliasi, mendamaikan diri dengan orang lain bersama berkaitan dengan teknik religius dan negara. Jadi segala sesuatu mulai dari pikiran. Latihan ini perlu sadari bahwa ketika kita berbicara secara tidak sadar dan tidak sanggup mendengarkan orang lain, kita bisa menciptakan penderitaan bagi orang lain. Oleh karena itulah kita perlu berpraktik, kita membangkitkan kemampuan untuk mendengarkan orang lain, untuk mengurangi penderitaan, agar menciptakan rekonsiliasi diri dan dengan orang lain.
Duyên Inilah yang disebut nuôi dân hạnh phúc, hidup dengan damai. truyền hoa khổ đau, sống đời an lành. Kemudian Tóm tắt memperkuat trong hai kebahagiaan, câu đầu tiên kemudian hidup damai bersama orang lain. Jadi pada paragraf pertama disebutkan demikian. Đó. Cái lời thứ hai ấy, là biết rằng lời nói có thể đem lại hạnh phúc hay khổ đau cho người. Paragraf Con selanjutnya người adalah học nói những tahu lời có khả năng gây thêm niềm tự tin, an vui và hy vọng. Bahwa ucapan Những bisa lời chân thật menciptakan có giá trị xây kebahagiaan dựng hiểu maupun biết và penderitaan. hòa giải. Saya bertekad untuk berbicara Mình ý thức jujur, những cái điều nó như vậy là menggunakan bahasa yang không có cái lựa chọn nào khác, menginspirasi, là phải nói những lời bahasa yang thương penuh yêu, menginspirasi, nói những cái lời tạo niềm tin, sukacita dan harapan. phải nói những lời chân thực có giá Jadi trị xây ini dựng hiểu biết berkaitan và hòa dengan giải. diri sendiri dan orang-orang lain, dan kita Chúng ta nhớ nha, untuk berbicara dengan penuh mình nói những lời kasih, chân thực, mình nói những lời thương yêu, mendengar dengan sabar. không có nghĩa là chúng ta phải Kita nói lấy menggunakan láo, bahasa kasih, không có nghĩa là chúng ta phải khen những điều không có thật. bukan berarti kita harus berbohong. Kita Chúng ta phải có khả tidak năng nói lên những điều berbicara sesuatu yang mà không có đúng. berlawanan. Nhưng những điều mà chúng ta nói, cái cách chúng ta nói nó phải có tác dụng chữa trị, nó phải có tác dụng hòa Bahasa giải. atau cara kita sampaikan, kita Nội bicarakan, dung là lên án, gaya kita phê bình bicara harus bisa và đạp đổ. mempromosikan perdamaian, tidak menghakimi orang Ở lain bên atau Tây tidak phương đó, mengkritik orang lain. thường khi mà những đứa Di con đó, dunia barat, trẻ con nó phá đó, thì ba má nó ít khi anak-anak mà lấy roi quét bom bông lắm. ketika mereka Việt Nam merusak mình á, sesuatu, cha mẹ thì maka hay lấy roi orang quét bom, lấy tua tay quét bom, kadang-kadang nó bắt memukul quỳ. mereka. Cha mẹ Tây phương đó, giống như hai đứa trẻ nó đang chơi, nó quánh nhau, nó giành đồ chơi nhau, Kalau quánh di nhau, đứa này Asia đập đứa kia. hanya kalau anaknya Ba má nó mấy berbuat lần rồi không sesuatu nghe, nó yang đập tidak nhau baik rồi. baru Mà con dipukul nít mà sama sao đập orang nhau thì tuanya, nó thường atau đó. anak-anak Ba má mới nói trời ơi, saling berpukul, ya ba mẹ biasanya nó với orang con nhiều tuanya lần rồi mà tại sao con akan đập apa ya, em vậy con, mengambil tindakan sao con không có tegas thương atau em? bahkan Nói memarahi qua nói anak. về, thôi bây giờ ba không cho con chơi được, con đi vô trong phòng đi, con phải ngồi lại, con suy nghĩ về những lời con nói. 8 tuổi 10 tuổi mà bắt nó vô trong phòng nó suy nghĩ. Tapi di dunia barat mereka Nó còn có một berbeda. cái giải pháp nào nữa hơn, chẳng lẽ Tapi phép cho nó mấy orang roi, nó đâu biết gì đâu phép mấy roi. orang barat Nhưng mà biasanya meminta anaknya kembali ke kamar tập untuk cho nó như vậy. Con nít mà nó đang chơi như vậy mà bắt cho nó nghỉ chơi, orang bắt cho nó một tua phòng một mereka thiếu, khổ đau gấp 10 lần, mengajarkan, nó mấy roi coba cho nó chơi tiếp. renungkan apa perbuatan Anda, apakah itu memberi efek Cho nên seperti apa. Jadi mình anak-anak nói diajarkan untuk mình nói lời ái merenungkan, ngữ, nhưng nó không mengintrospeksi phải là cái điều đó là mình chấp nhận được. perbuatannya. Cái điều là không có tốt. Jadi kita menggunakan bahasa kasih bukan berarti kita nghe có thể chấp nhận được. bukan Có không ngày berarti xưa đó cũng bicara sesuatu yang tidak enak didengar, tapi bicara hoạt động dengan chung. sedemikian rupa sehingga orang bisa Có không cũng menerima chia sẻ rất là thẳng thắn. menerima kebenaran tersebut. Một vị nói là sư anh nói cái điều này. Dulu saya ketika berbicara saya đau lắm. selalu bicara secara Nhưng langsung. nó là sự thật. Nhưng mà cái cách sư anh nói là sư em không Walaupun có thấy là tủi thân. Thì đúng là sư em có những cái lỗi này thiệt. Jadi Cảm ơn sư anh đã nói. kadang ini punya siapa ini? Thì khi mà người ta chỉ những cái lỗi cho mình đó, mình cũng phải cảm ơn chứ. Có cái lầu nghẹ như vậy này, mặt mình có lầu nghẹ mà cái người đó họ chỉ cho mình, này mặt có cái lầu nghẹ đó lau đi, mình không biết thì mình lau thì nó sạch, chứ còn mình không biết mặt có lầu nghẹ mình đi đâu mình cũng cười quê chết được đi. Jadi kalau misalnya wajahmu kotor, ada sesuatu yang wajahmu kotor ya, lau đi. oh wajahmu kotor, ada sesuatu thì yang thật đó là khi mà người thương của mình indah gitu. có những Mungkin cái Anda điểm yếu, có những merasa cái oh thiếu sót. iya wajah saya Mình thương đó, thương kotor lắm atau mới tidak góp ý. indah. Jadi itu Còn nếu mình không thương thật đó, thì ucapan không góp dari ý orang thôi, kệ itu sao vậy, membuat ai kita cười. malu, apalagi di depan banyak orang. Như vậy không? Tình thương nó chưa là tình thương đích thực. Cho nên là mình phải hiểu, lắng nghe và an ngữ, phải nói Kita perlu những lời chân thật mengerti, có giá trị xây dựng hiểu kita biết và perlu hòa giải. berbicara dengan cara yang baik, juga Và tất cả sesuatu yang nó phải có một bermanfaat sehingga membangkitkan bắt đầu manfaat từ dan cái harapan
dalam diri sendiri dan orang lain. Rồi tới chánh ngữ và chánh nghiệp. Jadi semua itu mulai dari pikiran, Chánh nghiệp đây là hành động. yaitu setelah itu Trong akan cái các berefek kepada cổng chùa đó perbuatan benar dan ucapan thì benar. có ông thiện ông ác. Banyak bihara Thì di ông thiện á là ada cũng là ông thiện ông ác đó là đều di depan tượng trưng cho pintu Đức Bồ Tát bihara Quan Thế Âm biasanya hết á. ada dua Nhưng patung, mà Bồ satu Tát Quan Thế patung yang Âm thì wajahnya thường mình baik, satu thấy lagi là người wajahnya rất là galak. từ bi, lúc nào cũng cầm cái cam lộ. Kita Còn mình tưởng là melihat Bồ Tát Quan Thế Âm cũng vậy thôi. Còn bên cái ông ác này này, barangkali Anda selalu berpikir, oh mắt thì Avalokitesvara trợn lên, lông adalah mày bodhisattva yang baik, tay cầm cái kiếm. bodhisattva yang penuh kasih. Nhưng mà có những Tapi người như kalau vậy á, thì bodhisattva mấy người cứng đầu mới sợ. Avalokitesvara berwajah marah atau wajahnya galak, mungkin Anda tidak bisa Trong kinh nói terima. là Bồ Tát Quan Thế Âm hết đó con. Tapi Bồ wajah Tát Quan Thế galak Âm á, đối với người justru này á, ada orang yang thì bisa mendapatkan đối với này manfaat. á, thì phải Mereka tuân bisa giữ. berubah Thôi nói dengan đâu có melihat nghe. wajah galak tersebut. Thì đây là cũng là lắng nghe. Tapi tergantung Với pada một cái tâm đã situasi, giúp cho người ta tergantung hiểu. orang. Jadi Đây, Avalokitesvara bisa muncul con sebagai nguyện không nói orang yang năng gì khi baik, biết penuh cơn kasih. Bisa Đức juga đang muncul có mặt trong con. dalam bentuk Nguyện orang tập thở và đi yang trong chánh galak. niệm để nhìn sâu vào gốc rễ của Ketika đức tính ấy. Nhận diện những tri giác sai lầm trong con, ketika tìm cách hiểu được những khổ đau trong ketika kita con marah, và maka trong người mà saya con đang bertekad bực tức. untuk tidak Con berbicara. nguyện học Saya nói akan sự thật và lắng nghe berlatih như thế nào napas để có berkesadaran thể dan giúp người jalan kia thay đổi berkesadaran và thấy được nẻo untuk thoát ra ngoài những khó khăn mengenali đang gặp phải. dan Đây là một mengenali điều rất quan trọng. kemarahan tersebut. Saya akan cari Nói với tahu ai người mà lắng nghe là không phải là cứ đi khen akar hoài đâu. kemarahan itu Giống apa như Pháp Khâm saja hát dan á, giọng Pháp persepsi Khâm apa hát saja thì yang giỏi lắm là muncul cho karena Pháp Khâm nghe, ketidakmengertian mà nhiều lắm cho khác cho các penderitaan thầy các saya sư dan cô đây orang nghe thôi. lain Chứ selalu nếu như mà ada Pháp Khâm mà penyebabnya. không có biết gì hay không biết cái sức của mình mà cứ con nghe ai Jadi nói thầy Pháp Khâm hát hay lắm, contohnya thầy đi là Việt Nam có talent đi là chết. Kiểu đó là đi ra người ta cười thôi. Nếu mà người nào thương Pháp Khâm, thầy Pháp Khâm jadi mà mungkin ada orang yang berbicara kurang baik thầy hát kepada mà saya. chúng tôi lắng nghe như Tapi vậy kalau cũng thương orang thầy hanya lắm rồi. memuji saya memuji saya Thôi thầy terus chịu ya khó, tidak akan memberi hát vậy đủ bantuan rồi. kepada Chứ thầy saya. đừng có đi Việt Nam Jadi có saya talent kadang nữa harus thầy. mendapatkan Thầy pujian, có cái khả kadang năng juga nói câu đó mới perlu được. mendapatkan Bởi vì sao này? Nhưng mà kritik mình nói ya. đừng có giận, nói đừng có chê. Thầy hát cũng nghe cũng Atau có mungkin cảm xúc, ketika saya cũng nyanyi tạo. suara saya kurang bagus, Nhưng mà orang lain oh một mình suaramu thầy nghe kurang và chúng tôi nghe bagus. thôi ha. Mungkin Được rồi, mereka lắng như akan vậy. kasih Để saran, cho nhiều khi oh phải cho kamu ta boleh biết latihan chúng hay lagi phụ phàng. biar apa Nhưng tarik mà suaramu chấp nhận lebih thôi. bagus. Còn nếu mà thầy Pháp Khâm mà muốn Kadang-kadang đi hát cho nó menyampaikan hay thì phải đi kenyataan học lớp itu thanh nhạc, menyakitkan phải hati. luyện giọng. Rồi năm sau phải đi audition để con người nghe được. Thôi bây giờ thay vì Việt Nam có Jadi talent thì bây giờ là dalam Sài menggunakan Gòn có talent cái đã. bahasa Rồi sau đó kasih tới miền Nam. dia Còn cái đi mộng như memberikan vậy thôi. petunjuk, memberikan Đây là những cái điều đó là ai nasihat lắng nghe hết. untuk biar saya bisa nyanyi lebih bagus Nguyện lagi. học nói sự thật và Bagus lắng nghe như ya, thế walaupun nào để có mungkin thể giúp người kia thay đổi. kebenaran itu kadang-kadang Nó menyakitkan phải có atau cái tác pahit. dụng đó Tapi itu justru memberi manfaat buat và thấy được membantu nẻo thoát saya. ra những khó khăn đang gặp Saya phải. bertekad untuk tidak menyebarkan informasi Thì yang chúng tidak ta đó, jelas. khi mà trong Saya cái akan người thực tập, mendengarkan đây là dengan những thái penuh độ của bi kesadaran trí và agar dũng. Bi có nghĩa là từ penderitaan bi, berkurang trí là trí tuệ, sehingga situasi sulit dũng là bisa cái sự dũng cảm, diatasi. cái sự can Ini đảm. adalah cara welas Và trong đạo asih mục á, atau bi karuna trí dũng atau cara là ba yang yếu tố berani của một người phụng sự xã hội. untuk mendengarkan orang lain. Dalam agama Buddha itu disebut sebagai Con kekuatan. nguyện không loan truyền những tin mà con không biết chắc là có thật. Saya bertekad Không nói untuk những tidak điều có thể tạo menyebarkan nên sự berita bất yang hòa trong gia tidak đình và trong đoàn pasti thể. dan tidak Con nguyện thực tập chánh tinh tấn menyampaikan để sesuatu có thể yang nuôi dưỡng bisa khả năng membuat hiểu thương perpecahan. hạnh phúc Saya và akan không chỉ hiện berlatih nơi dengan con mà cũng để rajin làm yếu dần những hạt sesuai giống bạo dengan động, kapasitas hận sendiri thù untuk và sợ hãi mengembangkan cinta mà kasih, con đang có trong metta, chiều sâu tâm thức. mudita, dan Chúng UPK ta thấy dan có cái yếu tố chánh pelan-pelan tinh tấn. secara Chánh tinh perlahan-lahan tấn là những nỗ lực, transformasi tánh giữ kemarahan, làm lành. Tánh giữ ở đây là kekerasan dan ketakutan dalam diri tánh saya. làm, Jadi tánh ini làm cho những hạt berkaitan giống bạo động, dengan hận thù và sợ hãi bagaimana berucap, có cơ hội đi lên bagaimana trong cái thức. menyampaikan Đó là tánh giữ. pendapat, bahkan tidak Làm menyebarkan lành là có thể nuôi dưỡng khả năng atau hiểu thương, menyebarkan hạnh berita-berita phúc và yang không kỳ thị. tidak jelas gitu, tidak
Vậy thì cái sự thực tập tidak của năm pasti giới kebenarannya. là thực tập của Jadi mempraktikkan chánh tinh 5 tấn, latihan giữ ini chánh cần, của những nỗ lực merupakan praktik yang tránh giữ làm berkaitan lành. dengan praktik Và đó là kerajinan. cái lời buộc dạy thôi. Ya. Làm điều dữ, Terus apa yang làm điều lành, tránh điều melakukan dữ. kebaikan, Thanh lọc menghindari tâm ý mình. Đó là lời perbuatan buộc dạy. buruk, membersihkan Đã buộc nó chỉ có pikiran, như vậy thôi. memurnikan pikiran dan Không hati. cần phải đi Ini học adalah nhiều nha. inti dari Không cần ajaran. phải có bằng tiến. Mà mấy người mà học tiến sĩ Phật học nhiều khi cũng Itu ajaran yang nếu mà không hiểu được cái penting. này thì Anda không tidak perlu Nên PhD, chúng ta Anda phải biết tidak là perlu master, apa? học đã buộc đó. Anda Phải tidak đơn perlu giản. diploma untuk mengerti hal-hal demikian. Tapi Học Anda đã buộc đó. juga Cái phương pháp thực Anda tập đó, cuma perlu nó phải đơn giản. mempraktikannya, Đơn giản nhưng mà rất là melaksanakannya. sâu. Praktik itu harus sesuatu yang Thì bây giờ mudah thực dilaksanakan. tập cái 5 điều, cái điều thứ 5 này có được lợi gì không thưa thầy? Con cố gắng Manfaatnya apa ketika kita lập cho trời melaksanakan? nó có nhiều lợi lắm bác, anh chị. Jadi manfaat seperti Thì apa tư yang tưởng bisa xem Anda một bà mẹ đó. dapatkan? Cái bà mẹ không muốn cho Bayangkan con gái seorang mình ibu đi chơi về trễ. Con gái 16 tuổi muốn đi party, birthday ibu yang party, tidak sinh nhật của bạn gái của mình, bạn của mình. seorang Mẹ ơi mẹ, seorang ibu ba yang ba cho tidak con ingin đi dự anaknya sinh nhật pulang của telat gitu bạn con đi mẹ. karena pergi con. ke 9 giờ đi 10 giờ về nha pesta con. ulang tahun. Trời ơi mẹ ơi. Dan 9 giờ đi 10 mamanya giờ đi bạn bè tôi bilang, tới 12 giờ nó mới kamu dậy harus pulang sebelum jam nó mới 10. chưa ngủ. Tapi ada Bây giờ suatu đi 10 giờ về kejadian nha con. sampai anaknya pulangnya tengah malam. Cho đi 11 giờ con chưa về. Jadi Ở nhà ibunya maksa 12 gitu. giờ Yang penting jam 10 sebelum jam 10 harus balik. Tapi jam 11 anaknya masih belum pulang. Như bao nhiêu lần rồi. Sampai jam Nói như 12 vậy là phải gọi về, mà sao mà 10 giờ phải có mặt, tại sao 12 giờ mới đục đi về? Mamanya marah dengan bahasa kasar. Saya sudah bilang sebelum jam 10 harus pulang. Kenapa kamu pulangnya sampai jam 12 malam? Dan dia mencoba untuk menjelaskan kepada mamanya, tapi mamanya tidak mau mendengarkan alasan anaknya. Jadi anaknya lari masuk ke kamar, tutup pintu, dan ibu dan anak saling marah, tidak mau mendengarkan. Jadi keributan antara dia mencoba untuk menjelaskan apa yang terjadi, bahwa ketika mereka pulang mobilnya rusak, dan kemudian ketika mau teleponnya ada error, gangguan. Jadi anaknya gagal menghubungi mamanya untuk memberitahu. Tapi mamanya sudah marah, tidak mau mendengar alasan apapun. Con mình phải bảo đảm sao cho cuộc đi chơi đó nó có được cái an toàn. Lâu lâu sinh nhật con gái mình có tổ chức sinh nhật, mà mình tổ chức sinh nhật cho con nó, thì chính mình 10 giờ 11 giờ bạn bè nó cũng chưa có về mà. Walaupun anaknya itu merasa jam 10 itu terlalu cepat balik, karena orang pergi pesta ya jam 10 malam ya con gọi về cho mẹ masih cho gia đình gitu. nha, tối nay con về trễ. Tapi ini suatu pendapat yang berbeda-beda. Tapi ini urusannya adalah bagaimana mengadakan pesta ulang tahun, bukan jam berapa sebetulnya. Jadi rekonsiliasi perlu dilakukan. Rekonsiliasi artinya mampu menggunakan bahasa kasih untuk saling berkomunikasi. Anak perempuan itu perlu berbicara ke ibunya dengan menggunakan bahasa kasih agar mamanya bisa mendengarkan. Saya mau ini ada lagu, Anda bisa dengarkan, memanggil nama Bodhisattva Avalokitesvara. Lạy Đức Bồ Tát Quan Thế Âm,
con xin học theo hành Bồ Tát, biết lắng tai nghe cho cuộc đời bớt khổ. Ngài là trái tim biết nghe Saya và mendengarkan, biết saya hiểu. memanggil nama Chúng con xin tập ngồi nghe với tất cả sự berlatih chú seperti tâm dalam và thanh thuần. Kami duduk mendengarkan agar bisa mengerti. Pháp Công có nghe nói là không có được chia sẻ âm thanh, cho nên Pháp Công làm lại chút nha. Jadi mau diulang. Ada di website, Anda bisa. Cái này mà không có nghe âm thanh thì dia ada sedikit masalah. Share sao có mà, có nghe. Chúng ta nghe lại nha. Dạ có nghe rồi thưa thầy. Nghe ok. Không sẽ nghe lại. Lạy Đức Bồ Tát Quan Thế Âm, chúng con xin học theo hành Bồ Tát, biết lắng tai nghe cho cuộc đời bớt khổ. Ngài là trái tim biết nghe và biết hiểu. Chúng con xin tập ngồi nghe với tất cả sự chú tâm và thanh thuần của chúng con. Chúng con xin tập ngồi nghe với tâm không thành kiến. Kami akan duduk dan mendengar tanpa disertai prasangka. Kami akan duduk dan mendengar tanpa menghakimi atau teriak. Kami akan duduk dan mendengar agar mampu memahami. Kami akan duduk dan mendengar sehingga dapat menyimak apa yang telah didengar maupun apa yang belum didengarnya. Kami tahu hanya dengan cara demikian để có thể hiểu được những điều đáng nghe và cả những điều không nói. Chúng con biết chỉ cần lắng nghe thôi, chúng con cũng đã làm vơi bớt rất nhiều khổ đau của kẻ khi mà chúng ta thực tập ái ngộ và lắng nghe, ketika kita berlatih bahasa kasih dan mendengar theo tinh thần, kita lắng nghe, mendengar dengan semangat untuk tidak membalas atau bukan menghakimi atau menjelek-jelekkan. Kita mendengar agar bisa mengerti dan untuk betul-betul mendengar apa yang telah disampaikan dan apa yang belum disampaikan. Inilah praktik dari Bodhisattva Avalokitesvara. Jadi latihan keempat ini yaitu ucapan kasih maupun mendengar mendalam adalah praktik dari Avalokitesvara. Kita tidak bisa bilang 5 latihan ini suatu yang sedikit, tidak ada hal yang bisa kita pelajari. Memperhatikan latihan keempat secara menyeluruh akan mengurangi penderitaan bagi kita sendiri dan orang lain.
mà chúng ta phải thấy, phải quan sát Kadang-kadang ada thì orang mới hiểu được. sangat sedih atau derita, kata-kata di Có dalam một câu hatinya itu chuyện, tidak bisa cái này là dikeluarkan, câu chuyện dia thật, tidak nó bisa xảy ra bên Mỹ. ucapkan, tidak bisa sampaikan. Jadi ada banyak kejadian Gia đình này có seperti 3 người ini con, di người anh lớn, setiap orang. Ada 2 suatu người em, keluarga di Amerika, có ada bà 3 mẹ orang. cũng trên 80 tuổi rồi. Chồng của bà, Ada bố thì đã mất rồi, bà mẹ ada 60 tuổi. anaknya, terus ibunya sudah umur 80 Thì tahun, bà này cũng ayahnya lái sudah xe được, meninggal dunia. cũng nấu ăn được, thì mấy người Mamanya con mới bisa, bàn với nhau, walaupun sudah mẹ mình tua, đang tapi ở một mình mamanya thấy masih buồn bisa quá, menyetir, bisa thôi masak chắc là dan mình sebagainya. Tapi đem mamanya vào karena mẹ hidup vào trong cái sendirian gì ở đi. di rumah Ít nhất là sendirian, trong đó cũng có bạn bè nói chuyện này kia. anak-anaknya itu Bàn với nhau như vậy thôi mà không cho bà mẹ biết. menitipkan ibunya di rumah Rồi cái bữa penitipan. đó mới là tới thưa Tapi với mẹ, mereka mẹ ơi chúng diam-diam con tidak cần nói mau chuyện với memberitahu mẹ. mamanya. Sao có gì vậy tụi con? Mẹ ra đây ngồi nha. Rồi mẹ Jadi pada hari itu bà mẹ mereka nó cầm anak-anak theo cái con thú, berbicara con ke bông. mamanya. Thì bà ở Mama, con kami mình hari ini mau menyampaikan ngủ sesuatu. con ôm con thú, con người bông, con gấu, con mèo hay gì đó, đại khái một bê vậy đó. Nhưng mà ôm trong lòng. Jadi dia pegang Mẹ, apa ya? con thấy mẹ cũng lớn tuổi rồi mà Bilang chúng mình con ngại lắm. Chúng con có Mama thấy là có sekarang cái biểu sudah hiện lão này tua, Anda quan sát rồi hidup thấy cũng được. sendirian. Thành ra là Kami akan chúng con có định đề nghị là mengantarkan mẹ Anda vô trong đó ke ở. suatu tempat yang Tuần chúng con lên thăm Anda ada lần. teman, ada tempat itu Thế thôi nhiều khi mẹ enak ở nhà dan một mình chúng Anda con bisa không yên tinggal tâm. di situ dengan Mẹ ada cũng orang ngồi lain lắng yang nghe. membantu. Đó. Karena kami Nhưng merasa mà kasihan bà Mama ngồi tinggal sendirian di bà mới rumah. là vuốt cái con thú nhựa bông. Mamanya mendengar Bà saja, cứ ngồi bà tidak ôm, bà cứ vuốt lên vuốt belum xuống. ada balasan apapun. Không nói hết trơn. Diam aja mamanya. Người con trai đó mới để ý. Mamanya diam, tidak membalas Con trai mới để ý. apapun. Mẹ ơi bây giờ là cho chúng con bàn chuyện với nhau chút, mẹ đi vào phòng nghỉ đi. Jadi mereka Mấy em có thấy không? Bà mẹ đi vô rồi mấy em thấy không? Mấy em có thấy mẹ làm gì không? Mẹ đang vuốt cái thú. Mẹ đang rất cô đơn. Buồn. Jadi lihatlah Mama sebetulnya kan Không có người nói chuyện. sepi sendirian. Chỉ có làm bạn được với con thú. Tidak ada yang nemanin. Dan Mama juga tidak bisa berbicara dengan orang lain. Nah, jadi nanti kita akan kirim Mama ke tempat sesuatu tempat yang ada orang jaga, ada teman. Mama bisa bicara dengan orang lain, ngobrol. Ada perawat yang menjaga. Jadi seharusnya Mama bisa lebih bahagia di sana. Và đem mẹ vào trong viện养lão nó sẽ không có hợp. Vì sao anh chàng này thấy tapi di antara anak-anak này mereka cũng trải juga qua nhiều ada cô đơn perbedaan pendapat dan bilang wah janganlah kirim Mama ke tempat lain, tempat tempat orang tua gitu. Ada tempat yang biasanya dikumpulkan orang tua di sana dijaga gitu. Jadi di antara anak juga ada tidak persetujuan. Jadi mereka jadi akhirnya setelah itu diskusi lagi di antara anaknya, dia tidak jadi mengantar mamanya ke tempat orang tua itu. Mereka betul-betul mendengarkan apa yang dikatakan mamanya, atau ada sesuatu yang belum mamanya sampaikan. Kita mau observasi, melihat, baca. Ketika mamanya tidak bicara, bukan berarti mamanya itu tidak menderita. Kadang-kadang ya dia tidak berbicara, justru itu adalah penderitaan yang sangat dalam. Jadi ini latihan keempat ini demikian.
melihat Vậy thì trong cái buổi chia sẻ này có một tiếng đồng hồ này thôi đó, salah satu contoh chúng ta thấy rõ ràng thế giới thứ tư thôi đó, jadi Anda melihat bahwa nó đã giúp latihan cho chúng ta bao nhiêu việc. keempat ini sangat mendalam, Cái người bạn sangat đang nghe membantu kita untuk nói thì dễ chứ khó làm. mengenali ada Bởi kesulitan-kesulitan, vì sao? hal-hal lain yang Mình mà kita ai belum làm mình gì mengerti. nhận cái là mình muốn Barangkali trả lời Anda lại liền, merasa, oh di nói mấy câu sốc ốc lại liền. baca, Cho mendengar nên phải aja có cái sự gini thực tập. barangkali mudah, tapi ketika Và trong cái lớp học này chúng melaksanakan ta sẽ học những thực barangkali tập. tidak begitu mudah. Ada Một orang điều yang chúng ta thấy marah rất là kepada rõ kita, đây langsung kita reaksi là con đường marah juga. cái năm giới, Jadi ini adalah đó salah là satu chứa đựng những cái giáo peringatan, thực tập suatu rất là thâm sâu. cara mengingatkan. Vậy thì chúng ta yên tâm ha. Ini latihan yang sangat dalam Đau buộc của buat mình đó, kita semua. học về giáo lý á, thì không có nhiều Jadi đâu. agama Buddha Trong khóa tu này á, mình học khoảng 1 năm những cái giáo adalah lý này là đủ ajaran cho mình xài. yang sangat Nhưng luar thực tập thì thực tập cả biasa. đời. Tập là thực tập cả đời. Dalam 1 tahun mungkin Anda bisa Vậy thì chúng ta pelajari phải semua nhấn mạnh vào cái teori-teori vấn đề ini thực tập. selesai. Vậy Tapi thì ketika bây giờ chúng ta mempraktikannya, chấm dứt barangkali cái Anda buổi chia butuh sẻ này ở đây và chúng ta có khoảng 20 phút để có bertahun-tahun. những câu hỏi. Kita akan Và xin mengakhiri thầy mình nghe một Dhamma tiếng chuông. ini barangkali 20 menit. 20 menit bisa sesi tanya jawab dan sekarang kita mendengarkan bel. Và bây giờ chúng ta là sẽ Sekarang có câu hỏi và trả lời. Nhớ nha, chúng ta có Kita 20 phút thôi đó. Thành ra ai trả ada lời thì 20 xin mời menit, thầy jadi boleh thầy Đạt Luyện mời lên ada sesi cho tanya nói jawab. chút. Vậy không ở đây không thấy gì hết trơn á. Đạt Ai Luyện mà có boleh câu hỏi đó thì mời họ ra bỏ vào trong coba. spotlight. Jika ada Xin pertanyaan boleh sử dụng disampaikan. cái câu hỏi này cho nó thích hợp. Mời thầy Đạt Luyện mời người ra ha. Dạ con kính thưa mọi người, nếu mà ai có câu hỏi xin giơ tay ạ. Con sẽ bật mic lên cho mọi Bagi người yang mau để bertanya được hỏi. boleh angkat tangan nanti. Dạ mời Pha Nguyễn. Nanti dia akan Dạ menyalakan con sẽ mở mic cho microphone. Pha Nguyễn. Bật video lên. Dạ. Nyalakan video juga. Cho vào cái spotlight. Anda juga Con xin spotlight. kính chào các thầy ạ và chào các Phật tử ạ. Đây là lần đầu tiên con được tham dự vào lớp này và quen học tập của con là vừa ghi chép nên là con thầy xem lại mấy slide đầu để con chụp cho con ghi lại ạ. Menulis. Dạ được. Sau khi cái khóa tu sau bài giảng này thì mungkin saya mau các Phật tử sẽ được có kalau một cái đường belajar truyền Dharma saya tuh suka nulis. để nghe lại cái bài này và những cái Boleh bài tài liệu ngày hôm nay sẽ được để trên đó luôn. Cho nên kasih đây lihat thì đây là một slide-nya, lớp saya học mau cho nên những menulis. cái gì Oh tidak thầy mà apa-apa. được mà trình bày trên cái này sẽ được slide-nya để itu cho các Phật akan tử luôn dikirim để được ya. học. Jadi Anda tidak Dạ, con xin cảm ơn thầy ạ. Vâng ạ. Vâng ạ. ada rekaman Câu hỏi của con có vậy thôi ạ. Con cần xin cảm ơn. Slide-nya akan dikirim ya. Oh itu pertanyaan saya. Sudah selesai kalau begitu. Dạ kính mời người tiếp theo ạ. Con không biết là Chúng ta tối nay là có khoảng 540 ai muốn người hỏi gì không ạ? Có ai hỏi về những cái gì trong cuộc sống gì đó nó cũng được. Không biết có cái Dalam phần chat hidup Anda ada suatu kesulitan atau suatu Anda juga boleh bertanya. Mọi người hỏi thì giơ tay lên, con sẽ mở mic. Bây giờ có câu hỏi này. Nếu mà thành viên của bản thân, bây giờ có ai trường tâm giác tuệ raise hand thì cứ hỏi đi, cho hỏi trước, hỏi thẳng. Kalau Anda adalah mời anggota chị Trang komunitas, Phan. Anda boleh bertanya ya. Jadi
boleh langsung. Kayaknya boleh ketik kali ya. Kính chào thầy ạ. Bỏ cái người đó, cái đặc quyền cho cái người đó lên có mặt luôn cho mọi người hiện lên spotlight. Giờ chị nói đi chị Trang. Dạ, con xin phép hỏi thầy một câu hỏi ạ. Là đối với những người mà chưa có được có cái sự thực tập Ái ngữ và lắng nghe những người xung quanh con, và khi mà con chia sẻ một điều gì đó thì họ sẽ có thể họ rất hay jadi ada orang yang belum pernah mempraktikkan chính vì khi mà con chia sẻ mà con bị phán xét như vậy nên là con thường có cái thói quen là con sẽ không chia sẻ với những người như thế nữa. Và cái việc như thế thì con cảm thấy là nó có cái sự atau saya melihat orang tersebut kayaknya tidak praktik mendengar mendalam, lalu bagaimana saya bisa berhadapan dengan orang yang tidak mempraktikkan là mình thấy thường là khi mà mình làm một cái gì đó mình nghĩ là đúng nhưng mình kia không có nghe. Biasanya kita trời ơi mencoba melaksanakan suatu dengan baik, tapi mungkin kita ngomong suatu orang lain không có nóng giận mà đáp lại một lời ái ngữ. Mau mendengarkan. Tại sao tôi nói vậy mà chị đã quay mặt đi? Jadi kadang-kadang situasinya itu sangat berbeda. Nhìn cái như nó làm hay lắm, khoe đi học có tu về. Orang tidak mau dengar apapun yang kita sampaikan. Nah, bahkan mereka mengkritik. Kita perlu mengerti inilah situasi sebetulnya yang terjadi di dalam kehidupan. Kita berusaha tidak melukai orang lain. Tapi ketika ada orang yang menderita, dia inilah sebetulnya yang berpotensi melukai orang lain. Apabila ada sesuatu yang membuat kita menderita atau sedih, kita perlu mengerti bahwa orang lain tersebut juga menderita sekali. Jadi kita perlu memancarkan cinta kasih kepada orang tersebut. Dan pelan-pelan ini salah satu topik yang akan kita bahas nanti. Ada 5 cara mengatasi kemarahan. Nanti akan ada kelas topiknya. Và cái tiếp theo nữa là cái hành động. Thì có thầy Sariputta đó, thầy mới dạy như thế. Jadi ini pertama-tama berkaitan dengan ucapan ya Sariputta itu di dalam cara mengatasi kemarahan itu ada dialog antara Sariputta dengan seseorang yang menurutnya melakukan sesuatu yang tidak baik. Jadi nanti akan ada bahan mengatasi kemarahan. Làm cái điều gì xấu giống như là nói cái gì lời sóc óc, mấy người gọi là mấy người mà khẩu nghiệp á, họ nói những câu là trời ơi là mình làm cho mình khổ đau vô cùng cực. Nhưng mà nếu họ nói những cái lời mà xấu đó, nhưng nếu tâm họ tốt mà hành động họ tốt á, thì đừng có giận họ, để ý vào những cái điểm tốt cho tôi một chút. Jadi di dalam percakapan Sariputta itu ada bilang, oh kalau ada orang yang ucapannya nggak baik, tapi tindakannya baik, maka perhatikan tindakan saja. Tapi ada orang yang tindakannya tidak baik, tapi ucapannya baik, ya Anda fokus pada ucapan baiknya saja. Jadi daripada membenci dia, mending kita memancarkan cinta kasih. Jadi fokus pada, kalau ucapannya baik, ya fokus pada ucapannya. Kalau tindakannya yang baik, ya kita fokus perbuatannya. Kalau misalnya dia ucapannya jelek, jahat, perbuatannya juga jahat, ya minimal kita bisa tahu bahwa dia ada sedikit kebaikan dalam dirinya. Jadi boleh fokus pada hal tersebut. Lalu ada orang yang ucapannya baik, perbuatannya baik, ya itu juga lebih mudah untuk Jadi kalau Anda bisa fokus pada kebaikan, itu yang disebut sebagai orang bijaksana. Orang bijaksana adalah orang yang bisa fokus pada kebaikan. Jadi nggak semua orang bisa mudah dicintai atau bisa. Siapa sih yang mau berbuat buruk ya? Tapi ketika dia berbuat buruk, ya mungkin dia menderita atau karena dia tidak mengerti. Ya.
Sama seperti orang juara pasti mau juara 1 ya. Jarang kali ya ada orang mau juara 2 atau pasti orang kejarnya juara 1. Maunya yang terbaik. Jadi ketika kita memperhatikan yang baik dari orang tersebut, jangan fokus pada yang jelek orang lain. Tapi ya kita manusia punya dua-duanya. Baik ada, tapi lebih banyak lah berfokus pada ông chỉ chọn một trong hai thôi, hai người này tới gặp ông. Dạ thưa bác, dạ con rất thương con gái của bác. Jadi ada bác còn nhớ không? Seorang wanita cantik, terus ada 2 orang pria ya mau menikahi wanita tersebut. Mereka nhớ đúng rồi, nhớ ngày hôm đó, nhờ đó không có anh. Mereka coba mau bagaimana bisa menikah dengan wanita tersebut. Cảm ơn anh. Người thứ hai, thưa bác, con thương con gái bác vô cùng. Nhưng bác nhớ không, cái ngày đó là bác với salah satunya pernah menolong wanita itu ketika dia tenggelam. Con ra ngoài, bác là người cứu con vô đó bác. À đúng rồi, hôm đó tôi cứu anh. Pria yang lain thì cuối cùng ông chọn người ông cứu. Bilang lagi, apakah Anda ingat bahwa saya pernah. Vì sao? Bởi vì trường hợp cứu với người con rể của ông, người mà ông cứu là ông làm ơn, ông làm ơn lần nữa. Jadi dua pria itu mencoba meyakinkan bapaknya dengan cara bilang, oh saya pernah menolong bapaknya gitu. Jadi karena saya mau menolong kamu, nikahkan anakmu pada saya. Tapi satu lagi, bapaknya pernah menolong pria satu lagi. Jadi akhirnya bapak itu menikahkan anaknya dengan pria yang ditolongnya bapaknya. Ya. Jadi itu semua orang menggunakan berbagai macam cara untuk menyatakan, oh saya telah berjasa kepada kamu, kamu harus membalasnya dengan demikian. Jadi kalau misalnya situasi bahwa kalau Anda berada dimarahin orang atau berhadapan dengan orang yang tidak baik, ya ucapan atau perbuatannya Anda ingat 5 cara. Fokus pada kalau ucapannya baik ya fokus pada ucapannya. Itu yang namanya orang bijaksana. Gak usah terlalu fokus pada kalau perbuatannya jelek. Jangan. Tahu orang itu belum begitu beruntung karena belum ada kesempatan untuk mempraktikkan kebaikan, mempraktikkan latihan rasa kasih maupun mendalam. Latihan seperti ini kan kita tidak boleh mengiklankan. Oh nih kita iklankan latihan pelang Viles bagus, kita kan tidak mengiklankan. Kalau kita iklankan terlalu banyak nanti malah menjadi jelek gitu kan. Orang bilang oh nih kok mengiklankan latihan seperti ini. Dạ, Nam mô Đức Bổn Sư Bụt Sạc Cha Ni. Con kính bạch sư ông, con kính thưa quý thầy, quý sư cô và con thưa thầy pháp thâm. Con có một câu hỏi để làm rõ hơn về cái giới thứ tư, ái ngữ và lắng nghe. Hồi nãy thầy có dạy cho tụi con, cái này con cũng mới nhận ra một cái khía cạnh là thông thường thì con cứ nghĩ là ái ngữ là những cái lời nói mà nó mang cái tính chất nó phải lưu giữ thì thường là nó sẽ có xu hướng là nó rất là ada elemen. Con nghĩ là con cũng có cái chi giác sai lầm đó, thì hôm nay con bahasa kasih itu kok selalu có những cái lời nói nó mang tính chất sự thật và nó giúp cho một ai đó có thể động viên và thay đổi sửa chữa thì nó cũng tốt. Tuy nhiên là con cũng có quán chiếu lại về một cái tình trạng của con đó là tapi kayaknya itu kurang tepat ya, saya renungkan kembali. Kayaknya bahasa kasih itu adalah bahasa yang bisa membantu orang lebih punya harapan,
Có một lần thì con nói rất là mạnh để bạn hay đập thổi, nhưng mà khi cái lần con nói mạnh đó thì trong ketika saya con nó berbicara rất là sesuatu giận, kepada con rất là kakak giận thì thì saya untuk và berubah, con không có thích cái chuyện đó xảy ra kok đối với con. rasanya ada suatu Con không pemaksaan có, terhadap con thấy là mereka. mình đang Jadi nuôi mereka, dưỡng cái hạt giống giận walaupun giận dữ saya ở trong merasa tâm saya của mình đó, sudah thì con không biết menggunakan là bahasa kasih, cái việc đó là cái biasanya việc nên, mereka và mình chỉ reaktif. nên nhìn nhận, mình chỉ Tapi nên orang lain quan sát mempersepsikan bahwa cái saya cảm xúc giận của mình thôi, berbicara hay là dengan kemarahan, mình nên thực tập như thế atau mungkin nào để vừa có saya thể nói yang ra những cái lời âm mình kurang vẫn có bagus thể bình berbahasa thản. Dạ, đó là sehingga câu hỏi của con. membuat Có orang lain đôi khi con cũng mempersepsikan thấy bahwa được saya là sedang marah bản thân con atau cũng có những cái vụng về kurang khiến baik. cho Jadi sếp của bagaimana con saya cũng bisa nhiều khi mengatakan, rầy la tụi con cũng giận dữ lắm. Thì walaupun con biết là saya như vậy sadar kekurangan có diri, khiến cho sếp của con nuôi cái hạt saya giống nih giận gampang dữ marah. bên trong mình. Dạ, con xin cảm ơn ạ. Thì trong cái giới thứ tư này thì Bagaimana có nói bisa về các điều latihan kiện đối untuk phó với cơn giận đó. mengurangi kemarahan dalam diri Là khi cơn saya. giận nó tới đó thì mình không có làm gì hết, mình Ada có dừng cara lại mà mình đi ra ngoài mengurangi kemarahan. đi thiền Ketika hành. kemarahan muncul, kita Tránh tidak ra, người ta reaksi. có một câu như thế này Kita này: perlu tránh kembali voi kepada không khổ napas. mặt nào. Kembali Voi ở đây là pada cơn giận đó. meditasi jalan. Yang Tránh mempraktikkan voi không meditasi khổ mặt jalan nào. atau meditasi Và khi mình napas giận lên ketika rồi Anda đó, sedang marah. mình không có kiểm soát được những hành động của Ketika mình đó. Anda Nhất là marah, cái lời nói. itu emosi kita Vậy thì susah có cái phương pháp nào dikendalikan, mà để cho chúng ta terutama kiểm ucapan. cơn giận Jadi kalau hay orang không? lagi marah Có. itu ucapannya itu Phương pháp đó là hơi thở chánh niệm. bisa lost gitu. Lấy một Jadi ví dụ như thế kuncinya này. adalah kesadaran penuh, Một cái mindfulness. hồ nước trong nhưng dưới đó có bùn. Contohnya ada danau. Khi Danau itu mà bersih dan bùn nó jernih, không lên á, tapi thì di chúng ta bawah không cần cố gắng danau gì hết, itu ada thì lumpur. chúng ta vẫn thấy được đáy. Kalau Nhưng nếu có một cái đàn trâu nó đi qua, kalau terganggu nanti bùn lên, danau tersebut nó jadi thành đục. keruh. Tapi ketika tidak Thì chúng ta diganggu ya cố gắng cách mấy danaunya tetap cũng không jernih thấy được gitu. cái đáy. Tapi kalau Anda Và cái điều usik duy nhất mà chúng ta có thể làm danau là phải tersebut, đợi cho bùn nó lắng xuống. lumpur-lumpurnya itu akan Khi bùn lắng xuống naik thì nước nó gitu, thành trong. bikin Và keruh. mở mắt ra là chúng. Jadi Anda harus tunggu. Vậy thì Tunggu sampai lumpurnya khi mà chúng turun ta đang lagi giận, nó đang buồn, sehingga danau itu tâm của menjadi chúng ta, jernih cái kembali. não bộ chúng ta nó cũng Demikian juga buồn, ketika Anda sedang nó đang marah, buồn vậy maka không thấy gì hết lumpur-lumpur trơn itu á, mengotori làm là atau làm bậy liền. membuat Nên kabur. á, phải Anda đợi tidak bisa cho những cái melihat tâm hành, những cái dengan cảm xúc nó jelas. lắng xuống. Jadi Anda harus Và cái cách mà tunggu thực dụng rất hiệu quả sampai đó emosi là ini quay về turun, với hơi thở. sampai lumpurnya turun, Lập tức quay về maka với hơi thở, pikiran menjadi thở jernih. vào thở ra. Caranya adalah Tôi biết là kembali tôi ke đang napas buồn, tôi masuk, biết là tôi đang giận. napas keluar, Thở vào thở ra, sadari ini tôi biết là napas, tôi phải đi ra ngoài. sadari saya sedang marah. Thở vào thở ra tôi phải tránh. Jadi kekuatan Nói một cái câu kesadaran gì hết trơn. napas untuk Cái menyadari, việc đầu tiên là phải kiểm untuk soát menyadari cái cảm xúc. kemarahan. do mượn cái tài khoản của Từ Hiếu mà mình quên set up mình không phải quên nhưng mà mình họ không có tắt cái tiếng khi mà thiền sinh vô, cho nên nó cứ kêu vậy đó. Rồi được, không sao hết trơn á. Rồi chúng ta Ini sẽ ada coi sedikit đường masalah sau. karena Thì cái settingnya cách của mình kurang á, bagus sehingga orang keluar masuk sau cái buổi giảng menjadi này gangguan suara terus. thì sẽ có một cái video mà Pháp Khâm đề nghị Jadi và yêu cầu. Đây không phải là đề nghị nữa, đó là một yêu cầu. Tất cả những vị ada chúng video ta yang nanti akan phải saya xem cái video này để thực rekomendasikan tập untuk những thực tập nonton, căn bản nhất dan của itu làng ada Mai. praktik yang bisa Đó kita là lakukan. Itu adalah theo dõi hơi thở, latihan-latihan dasar đó là Pelanggulus nghe yang chuông, akan saya đó là kirimkan. ngồi thiền, Bagaimana cara đó là memperhatikan thiền hành. napas, Nếu chúng ta mendengarkan thực tập, bel, biết meditasi thực tập những jalan, phương pháp này meditasi thì bảo đảm makan dan cơn sebagainya. giận, Apabila kita cái năng lượng memperhatikan cơn giận sẽ được sesuai chuyển hóa. dengan instruksi Những cái tersebut, cảm xúc đó kita sẽ bisa được chuyển hóa. Đó mentransformasi là một bảo đảm, energi kemarahan chứ không phải là một atau cái điều là energi-energi negatif có thể lain nữa. juga bisa Bởi vì Pháp Khâm đã thực tập như ditransformasikan. vậy rất nhiều lần và đem lại những lần đó. Jadi ini yang kita thì sẽ được praktikkan di Pelanggulus, yang saya cái bài praktikkan giảng gửi juga tới sẽ được juga orang para praktisi. Rồi bây giờ chúng ta chỉ còn một câu hỏi chót nữa thôi là chúng ta sẽ qua cái phần ngồi thiền. Kita 20 ada phút câu hỏi và trả lời mà. pertanyaan Một câu hỏi này nữa thôi nha. terakhir. Không, còn 4 phút nữa thôi. 9 giờ rưỡi. Masih ada 4 menit. Bây giờ rồi. 9:15.
Rồi bây giờ nào một phút nữa nha, một câu hỏi nữa. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con kính bạch sư ông. Con kính thưa quý thầy, quý sư cô. Con tên là Quang Anh và con xin phép có một câu hỏi ạ. Thì có hai câu hỏi trước của bạn Trang và anh thì cũng đã góp giúp con một phần nào trả lời câu hỏi của con. Nhưng mà con muốn hỏi thầy có thể nói cho con thêm một xíu về cái pertanyaan ý mà sebelumnya là juga sebetulnya bi telah trí với cả menjawab dục được không pertanyaan ạ? saya, tapi Khi saya mà masih mình ada sedikit ragu-ragu. Ada disebutkan Bi tri tiga dụng năng như thế này kekuatan, trong đạo Phật á, thì bi á, có nghĩa là tình cinta thương, kasih, welas trí kasih, có nghĩa là dan trí tuệ, keberanian. mà làng mai mình á là thường được nói là hiểu và thương. Pengertian itu sebetulnya adalah Hiểu đây á, kebijaksanaan là atau một cái panya. sự can đảm, một cái ý chí Melalui cinta kasih ya bisa để cho hadir giúp cho pengertian. người, cho ta và cho người Keberanian itu sebenarnya adalah thực kekuatan hiện untuk được những cái melaksanakan, con đường mempraktikkan mà jalan giúp cho ini, họ nuôi dưỡng hạnh phúc, mempraktikkan chuyển hóa jalan khổ ini đau untuk và sống membantu đời an diri lạc. sendiri dan orang Nó lain, chỉ có như vậy thôi, nhưng cái dụng này menolong á, diri sendiri nó phải agar dựa lebih vào trên bahagia, cái tình melepaskan thương và trí tuệ, penderitaan, chứ không phải là mentransformasi tự nhiên làm cái penderitaan. gì mà chỉ vì cơn Tapi giận mà nói ra. dasarnya harus cinta kasih dan welas asih, metta Thì dan karuna, bukan bây giờ cứ suatu như vậy đi ha. lewat emosi. Có những cái câu hỏi á, mình nói như thế này này. Sau cái buổi học này thì chúng ta sẽ sinh hoạt theo nhóm và quý vị sẽ nhận được một cái email mà trong đó từ những cái vị mà chủ trì cái nhóm đó và những câu hỏi, những cái thực tập về buổi giảng ngày hôm nay sẽ được bàn thêm, sẽ được những cái vị hướng dẫn chủ trì cái nhóm đó. Pertanyaan-pertanyaan nanti bisa kita diskusikan di dalam Dhamma sharing nanti ya. Mà vừa nhắm về thực tập, vừa nhắm về cái điều chi tiết akan nên là chúng ta diumumkan sẽ di grup có komunitas. rất nhiều cơ hội. Thì bây giờ á, sẽ chấm dứt Jadi nanti cái phần Anda chia ada sẻ kesempatan và untuk bằng cái berdiskusi 5 phút juga ngồi thiền. pertanyaan-pertanyaan yang krusial, yang Không penting xin bagi mời Anda. chúng ta Jadi saya akan mengakhiri sesi thẳng ini lại, dengan 5 không sẽ menit tắt cái phần meditasi duduk. Anda duduk dengan tegap. quay luôn. Chỉ có ngồi thiền thôi ha. Kembali menyadari napas masuk, napas keluar. Kita cuman butuh 5 menit untuk duduk hening selama 5 menit. Duduk dengan tegak, rileks, posisinya apapun, sadari napas masuk dan napas keluar.
Xin cảm ơn đại chúng đã có mặt. Chúng ta có một buổi sinh hoạt buổi tối rất là vui. Ngày Chủ nhật chúng ta có một Terima buổi kasih Anda sudah đi chơi hadir pada malam ini dan malam với ini tăng sungguh thân. luar Xin biasa. gặp lại quý vị trong Para 2 tuần komunitas yang nữa. berkumpul dan Lớp của mungkin kita bisa Pháp Đàm berkumpul và lagi cái lớp giảng này pada sẽ có mặt sesi lại Dhamma vào sharing tháng di tới. masing-masing Xin đại kelompok chúng ngủ ngon. 2 minggu Xin lagi. cảm ơn các thầy các sư cô đã tham dự. Dan Mình Dhamma tắt được Talk rồi ha. Xin chào luôn akan ha. ada lagi bulan depan. Sampai ketemu.